Đại tiểu thư Kiều Thê gả cho quân tam đại đẹp trai phong độ. Nhưng sau khi kết hôn lại chê bai chồng, lạnh lùng không biết thương hoa tiếc ngọc. Vì thế cứ chần chừ mãi không chịu đi theo quân. Kết quả lại bị gã cha tồi và mẹ kế tính kế, bắt cô đi xuống nông thôn thay cho cô em kế. Cuối cùng nhận lấy cái kết thảm khốc là đăng xuất. Nam Uyển đang đọc quyển tiểu thuyết này, tức đến mức đăng xuất ngay tại chỗ. Khi tỉnh lại lần nữa, cô đã xuyên thư thành đại tiểu thư bia đỡ đạn. Lúc này cô đang bị ép đi xuống nông thôn thay cho chị kế. Nam Uyển trực tiếp bật dậy tát cho cô ta một cú cháy má. Được rồi, đánh cũng đánh rồi, giờ mày đi xuống nông thôn thay chị mày được chưa? Nghe xem, đây có phải lời mà cha ruột nên nói không? Thật là quá mặt dày, mới có thể đem những lời trơ trẽn vô liêm sỉ này nói ra một cách hùng hồn như vậy. Nhưng chị của mày sắp phải tiếp quản công việc của dì Đỗ rồi. Mày muốn nó phải làm sao? Ông già rồi nên bị mất trí nhớ tuổi già. Nhìn cho kỹ đi, nó chỉ là một đứa con riêng của vợ thôi, chẳng có nửa xu quan hệ gì với ông cả. Tôi mới là con gái ruột của ông. Nó không chịu được khổ cực ở nông thôn nên không muốn đi. Đó là việc của nó, liên quan gì đến tôi? Muốn tôi đi xuống nông thôn thay nó à? Các người nằm mơ đi, không bao giờ có chuyện đó đâu. Mày không đi cũng phải đi. Việc xuống nông thôn đã chốt rồi, không thể thay đổi. 2 ngày nữa mày trực tiếp đi xuống nông thôn đi. Hừ. Tình kế bắt con Tào đi xuống nông thôn là phạm pháp đấy. Sẽ phải bóc lịch đấy, ông chắc chắn vẫn muốn tôi đi chứ. Hà Chính Đông lập tức giáng ngang. Hà Thanh Thanh thấy vậy, chỉ đành dùng chiêu lùi để tiến. Ba, hay là để con đi xuống nông thôn đi. Ba đừng làm khó chị Uyển Uyển nữa. Như vậy sao được? Hôm qua danh sách đăng ký đều là tên của Uyển Uyển, thì nhất định phải bắt nó đi. Ông thực sự vì một đứa ăn chảo đá bát không chút quan hệ mà ép buộc tôi đi xuống nông thôn sao? Uyển Uyển, con nghe lời đi, cứ xuống nông thôn ở vài tháng trước. Đến lúc đó ba sẽ tìm cách đưa con về, có được không? Được thôi. Muốn tôi đi xuống nông thôn thay Hà Thanh Thanh cũng không phải không được. Nhưng tôi muốn 5 vạn tiền bồi thường. Mày nói cái gì? 5 vạn? Sao mày không đi cướp luôn đi? Không được đúng không? Vậy bây giờ tôi sẽ đi báo cho người của ủy ban khu phố. Các người đã nói dối. Hà Thanh Thanh hoàn toàn chưa kết hôn. Người đã kết hôn là tôi, hơn nữa còn là quân hôn. Đến lúc đó sẽ để cả gia đình 3 người các người đi bóc lịch. Được, 5 vạn thì 5 vạn. Ngoài ra, tôi nhớ trước khi mẹ mất có gửi tiết kiệm cho tôi 20 vạn. Đưa hết sổ tiết kiệm đây cho tôi. Còn cả hộp của hồi môn ông ngoại để lại cho tôi nữa. Mẹ Nam vốn là đại tiểu thư nhà giàu. Hà Chính Đông là rể ở rể nhà họ Nam. Ông ta một mặt hưởng thụ vinh hoa phú quý của nhà họ Nam, mặt khác lại vụng trộm bên ngoài. 10 năm trước sau khi bị Nam lão gia tử phát hiện, ông ta đã lén lút tố cáo cha vợ và vợ mình. Khi đó Nam lão gia tử bị đánh đến mức đăng xuất ngay tại chỗ. Mẹ Nam lâm bệnh nặng rồi cũng ra đi trong uất ức. Còn Hà Chính Đông thì nhờ công tố cáo mà lên chức sừng chuồn sừng thép, lại còn chiếm đoạt hàng triệu tài sản của nhà họ Nam. Vợ vừa nằm xuống, xương cốt chưa lạnh ông ta đã rước mụ góa phụ Đỗ Văn Quyên cùng bình dầu kéo vào cửa. Cho nên trong tay Hà Chính Đông có ít nhất hơn 1 triệu. Nam Uyển Uyển không sợ ông ta không đưa. Uyển Uyển, mày xuống nông thôn là hưởng ứng chính sách nhà nước, đi hỗ trợ xây dựng nông thôn chứ không phải đi hưởng phúc. Đúng đó Uyển Uyển. Ta đang nói chuyện với bà ta, 2 người các người là cái thá gì mà dám xen mồm vào? Cho các người mặt mũi quá rồi phải không? Dám nói thêm một câu khó nghe nào nữa là tôi lập tức đóng gói tất cả ném xuống sông Hoàng Phố cho cá ăn. 2 người tức đến mức mặt mũi xanh lét, nhưng lại không thể phát tác, nhịn đến mức đau cả bụng. Ba thấy yêu cầu nhỏ nhoi này của con có quá đáng không? Mày tuổi còn nhỏ, lại là con cái mang theo nhiều tiền như vậy không an toàn. Mày cứ để tiền ở đây ba giữ hộ cho. Thôi đừng, để cho ông không khéo lại chui tọt vào túi của mấy đứa khốn nạn nào đó rồi. Dù sao thời buổi này mấy loại lòng lăng dạ thú nhiều lắm. Mày nói năng kiểu gì thế hả? Bớt lời đi, ông cứ nói là có đưa hay không. Nếu ông không đưa, giờ tôi sẽ đến ủy ban phường ngay. Đừng, tôi đưa là được chứ gì. Hà Chính Đông tức đến mức muốn học xì dâu, nhưng chỉ đành mang 4 cuốn sổ tiết kiệm ra đưa cho cô. Còn có một đống tem phiếu và một chiếc hộp hồi môn. Đồ vừa đến tay, Nam Uyển Uyển viết xong liền đưa ra một bản giấy đoạn tuyệt quan hệ. Ký đi, không phải ông muốn đoạn tuyệt với tôi sao? Tôi làm vậy là vì tốt cho ông thôi. Nghe bạn học tôi nói không bao lâu nữa, cấp trên sẽ thanh tra một đợt các hộ tư bản. Nhà họ Nam là giàu nhất nên sẽ đứng mũi chịu sào. Tôi không thể vì thân phận của mình mà liên lụy khiến ông phải chịu khổ cùng tôi. Nhưng dù sao con cũng là con cái ba mà. Không ký đúng không? Vậy thì thôi. Nghe thấy thế Hà Chính Đông lập tức giật lấy tờ giấy đoạn tuyệt, ký tên ấn vân tay. Uyển Uyển à, con cứ yên tâm mà xuống nông thôn, đợi đợt sóng thanh tra này qua đi, bà sẽ lập tức nhờ vào quan hệ để đưa con về. Thật buồn nôn, tưởng tôi không biết chắc. Ông sắp sửa mang theo tài sản nhà họ Nam đã cất giấu
đưa mụ vợ kế và con riêng chạy sang Hương Cảng hưởng lạc. Vui vẻ rồi, nhưng có tôi ở đây. Các người đừng hòng mang đi được dù chỉ một xu. Tôi sắp xuống nông thôn rồi, ông đưa ít tiền và tem phiếu cho tôi đi, để tôi ra ngoài sắm ít đồ dùng sinh hoạt. Chị đã lấy đi mấy trăm nghìn rồi còn gì. Sao còn mặt dày hỏi xin tiền ba nữa. Mày là cái thớ gì mà đòi dạy đời tao. Một đứa con riêng trà xanh như mày, những năm qua từ ăn đến mặc của mày, có cái nào là không tiêu tiền của nhà họ Nam tao không? Tao tiêu tiền nhà tao thì liên quan gì đến mày. Đại tiểu thư lá ngọc cành vàng gả cho quân Tam đại phong độ, hôn sau lại chê chồng, lạnh lùng không biết xót vợ, nên mãi không chịu đi theo quân. Kết quả lại bị gã cha tồi và mẹ kế tính kế, bắt cô phải xuống nông thôn thay cho Hà Thanh Thanh. Nam Uyển Uyển trực tiếp viết giấy đoạn tuyệt rồi xử lý trà xanh Hà Thanh Thanh. Mẹ kế, bà dám đánh tôi. Sao? Không phục à? Không phục thì nhịn đi. Thanh Thanh chỉ tốt bụng nói vài câu. Sao cô có thể ra tay đánh người chứ? Con bé cho dù có nói sai thì vẫn còn có người làm mẹ như tôi ở đây. Cô ra tay đánh nó là cái thớ gì? Là tổ tông nhà bà đấy. Tôi còn chưa tìm mụ tiểu tam như bà tính sổ đâu. Bà lại tự mình dẫn sắc tới. Đã vậy thì tôi không khách sáo nữa. Bà dám đánh tôi. Đánh thì cũng đánh rồi, làm sao nào. Không phục thì ta lại thưởng thêm cho mấy cái bạt tai nữa nhé. Ba đưa tiền, 2.000 cuối cùng đấy. Lấy đi rồi đừng có mà quậy nữa, vô ích thôi. Bởi vì trên người tôi giờ không còn một xu dính túi nào đâu. Được rồi, mũi nhỏ cũng là thịt, 2.000 thì 2.000. Thế thì, đợi việc ở đây xử lý xong là mình sẽ đi Hương Cảng ngay. Bắt đầu một cuộc sống mới thôi. Sao trông cậu vẫn giàu dĩ thế kia hả? Tìm nhà ở nơi đất khách quê người đúng là khó thật đấy. Mãi mà vẫn chưa thấy căn nào ưng ý. Thuê nhà thì cứ dùng 58 đồng thành cho thành thơ lại còn tiết kiệm. Cực nhiều nguồn phòng. Chủ nhà cho thuê trực tiếp, không mất phí trung gian, tiết kiệm được khối tiền. Thuê nhà hay đăng tin cho thuê, tôi đề xuất 58 đồng thành. Thật là làm mất thời gian làm việc lớn của ta. Nam Uyển Uyển, cất kỹ tiền đi. Trà xanh cũng đã dạy dỗ xong, ông bố tôi cũng đã tức điên rồi. Cô lập tức lật mặt không nhận người thân. Còn không cút ra ngoài. Chẳng lẽ còn đợi ta phải đích thân đá các người ra mới chịu à? Hà Chính Đông mặt mày tái mét rồi đi. Đỗ Văn Quyên và Hà Thanh Thanh, dù có không cam tâm đến mấy, cũng chỉ có thể lầm lũi đi theo. Mẹ, con hận quá. Con chỉ muốn ngay lập tức xử lý cái con tiện nhân Nam Uyển Uyển đó thôi. Nhẫn nhịn thêm chút đi con, mẹ sẽ không để con phải chịu thiệt thòi vô ích đâu. Đợi cái con nhỏ đó xuống nông thôn rồi, số tiền và trang sức trên người nó, mẹ sẽ bắt nó phải nôn ra bằng sạch, không thiếu một xu. Mẹ đã sắp xếp xong xuôi cả rồi, đảm bảo lần xuống nông thôn này sẽ khiến nó ra đi mãi mãi. Nam Uyển Uyển đem hộp trang sức, sổ tiết kiệm, tem phiếu và giấy đoạn tuyệt quan hệ, tất cả đều thu vào trong không gian. Sau đó đạp xe đến ủy ban phường. Uyển Uyển, sao con lại đến đây? Chủ nhiệm Trương, các vị đã bị Đỗ Văn Quyên lừa rồi. Hà Thanh Thanh căn bản không hề lấy chồng. Người kết hôn là cháu, chồng cháu là quân nhân. Chú xem này, đây là giấy chứng nhận kết hôn của cháu. Cái gì? Tại sao ba cháu lại làm như vậy? Có mẹ kế thì sẽ có cha dượng thôi ạ. Ông ta không nỡ để con gái cưng Hà Thanh Thanh của mình phải xuống nông thôn chịu khổ. Nếu cháu đã kết hôn với quân nhân thì việc xuống nông thôn đương nhiên sẽ không đến lượt cháu rồi. Chủ nhiệm Trương tìm đến tên của Nam Uyển Uyển, quẹt vài cái đã sửa thành Hà Thanh Thanh. Lát nữa bác sẽ đích thân đến nhà cháu thông báo cho Đỗ Văn Quyên và cả Hà Thanh Thanh nữa, nói với họ là 2 ngày sau Hà Thanh Thanh bắt buộc phải xuống nông thôn. À, cháu em là nếu giờ bác nói với họ luôn, họ sẽ lại tìm cách tính kế cháu mất, nên là làm phiền bác tạm thời giữ bí mật giúp cháu. Được rồi, vậy đúng 7 giờ sáng ngày kia cháu nhất định phải đưa Hà Thanh Thanh đến ga tàu đúng giờ đấy. À đúng rồi, cháu có thể lấy được thẻ công tác của Đỗ Văn Quyên. Công việc của bà ta bác có muốn mua không? Thật sao? Bác nhớ là vị trí của Đỗ Văn Quyên là thay thế cho vị trí cũ của mẹ cháu đúng không? Vâng, nhưng mẹ cháu có trình độ đại học, còn Đỗ Văn Quyên vì học vấn không đủ nên bị chuyển xuống làm quản kho. Được, vậy chúng ta quyết định thế đi, tôi đưa trước cho bác 500. Số còn lại sau khi xong việc sẽ thanh toán nốt. Vậy cháu đi trước đây. 2 giờ chiều mai cháu sẽ mang thẻ công tác qua. Nam Uyển Uyển quay người đi đến bách hóa tổng hợp. Vật tư trong không gian tinh nguyệt của cô dù nhiều đến mức dùng mấy đời cũng không hết, lại còn có cả trăm mẫu đất đen.
Nông sản trồng xuống chỉ 2 ngày là thu hoạch. Còn có cả một dòng linh tuyền, giúp tăng cường sức khỏe kéo dài tuổi thọ. Nhưng quần áo đồ dùng bên trong đều quá nổi bật. Trong những năm 60, thiếu thốn vật tư thế này cô hoàn toàn không dám mặc. Nam Uyển Uyển có một đống nhu yếu phẩm hàng ngày và cả đồ dùng cho phụ nữ, thêm một chiếc đồng hồ đeo tay, loại 17 chân kính sáng bóng. Sau đó mới tay xách nách mang rời khỏi Bách Hóa, tìm một con hẻm vắng vẻ, nhanh chóng thu hết đồ đạc vào không gian tinh nguyệt. Đang định đi tìm tiệm cơm để ăn, bỗng nhiên vai bị ai đó vỗ một cái. Tề Tần, sao cậu lại ở đây? Vốn dĩ mình định rủ cậu đi dạo phố ăn cơm cùng, nhưng nghe Hà, Thanh Thanh nói là cậu đi vắng rồi. Không ngờ lại gặp cậu ở đây. Đi thôi. Bữa cơm hôm nay mình mời một phần vịt bát bảo, một phần tôm sao, khoai tây sợi chua cay và canh tam tiên kèm 2 bát cơm. Cậu nhận được tiền hay là sắp lấy chồng vậy? Mà trông vui vẻ thế. Ba mình nhờ vào quan hệ để nhét mình vào cửa hàng hữu nghị đấy. Tuần sau là đi trình diện nhận việc rồi, thấy sao? Chẳng lẽ không nên ăn mừng một chút sao? Tề Tần là bạn thân của Nam Uyển Uyển, vì nhà họ Tề cũng là gia đình tư bản. Trong danh sách thanh trừng lần này, nhà họ Tề cũng có kết cục thảm khốc giống hệt nhà họ Nam. Tề Tần thậm chí còn bị người ta làm nhục đến mức đăng xuất. Một cô gái tốt như vậy, không nên bị kẻ xấu trà đạp. Uyển Uyển liền ghé sát lại nói nhỏ: Tần Tần, dạo này mình thường xuyên mơ thấy các nhà tư bản bị thanh trừng. Mơ thấy chúng mình gặp chuyện, bao người vô tội bị liên lụy. Cuối cùng là thương vong nặng nề. Rất nhiều gia đình thậm chí còn tan cửa nát nhà. Hay là do cậu lo lắng quá mức nên đêm mới nằm mộng như vậy? Bây giờ đang là thời buổi Thái Bình thịnh trị, làm sao có chuyện liên lụy đến người vô tội được chứ? Dù có phải là thật hay không, mình đều hy vọng cậu có thể suy nghĩ kỹ về chuyện này, vì mình không muốn thấy người bạn tốt nhất của mình gặp chuyện. Thật ra mình cũng có một cảm giác rất chẳng lành. Mấy ngày gần đây, lòng mình cứ bồn chồn khó chịu một cách vô cớ. Cảm giác như sắp có chuyện gì đó rất tồi tệ xảy ra vậy. Hãy nói với bác trai và bác gái họ Tề, sống sót mới là điều quan trọng nhất. Xì dâu vương vãi khắp nơi, phải nhớ kỹ chưa? Được. 2 ngày sau, mình phải rời thành phố để đi theo quân ở Đông Bắc rồi. Đến lúc đó, mình sẽ để lại địa chỉ mới. Khi nào các cậu an toàn rồi thì hãy viết thư cho mình. Ăn cơm xong, Nam Uyển Uyển điệu vừa đi đến chợ đen. Thiếu nữ xuyên không thành đại tiểu thư lót đường ở thập niên 60. Cha tôi mẹ kể tình kế bắt cô xuống nông thôn thay cho chị gái. Cô liền làm loạn cả nhà đám người tồi tệ đó rồi viết giấy đoạn tuyệt quan hệ, chuẩn bị đi tới Đông Bắc để nương tựa anh chồng Quân Tam đại đẹp trai ngời ngời. Sau đó Nam Uyển Uyển điệu vùi tre đi đến chợ đen, bay sạp bán các vật tư từ thế kỷ 22 trong không gian. Cô em này, trong gùi của cô có gì thế? Thịt lợn đen, gà vịt, trứng gà, gạo trắng, bột mì và cả đường đỏ nữa. Nam Uyển Uyển bày hàng hóa ra. Hạt gạo vừa trắng vừa dài, bột mì trắng tinh khôi, còn có cả thịt lợn béo ngậy dày miếng nữa. Khách hàng lập tức tranh nhau mua điên cuồng. Trời à, toàn là hàng quý giá thôi. Thịt lợn đen này bán thế nào? Tôi muốn mua về cho con dâu ở cữ. 2 con gà 2 con vịt này tôi lấy hết nhé bác. Chẳng phải bà sắp lên thành phố lớn bắt đầu cuộc sống mới sao? Mua nhiều gà vịt thế này sao mà ăn hết được? Ôi vẫn còn sớm mà, tìm nhà nơi khác. Khó tìm quá mãi mà chẳng thấy căn nào ưng ý. Thuê nhà thì cứ phải dùng 58 đồng thành, vừa an tâm vừa tiết kiệm. Cực nhiều nguồn nhà, chủ nhà cho thuê trực tiếp không mất phí trung gian nên tiết kiệm được khối tiền. Thuê nhà tìm phòng hay giới thiệu cứ dùng 58 đồng thành. Vậy thì tốt quá, bà thật sự đã giúp tôi một việc lớn rồi. Gà và trứng gà bán thế nào? Gà và vịt đều 6 tệ một con. Thịt lợn đen 1 tệ rưỡi nửa cân, trứng gà 2 hào một quả. Gạo và bột mì cùng giá đều là 2 tệ nửa cân. Đường đỏ 4 tệ nửa cân, đều không cần tem phiếu. Đắt thế này có thể bớt chút không? Trời đắt thì tránh ra đi cô em. Những thứ trên tay cô, tôi lấy hết, cô tính xem bao nhiêu tiền. Thịt lợn 20 cân, gạo và bột mì mỗi thứ 10 cân, gà vịt mỗi loại 2 con. Đường đỏ 5 cân, 20 của trứng gà tổng cộng là 118 tệ. Bà cụ chẳng nói chẳng rằng, liền rút ra 11 tờ đại đoàn kết, nhét vào tay Nam Uyển Uyển. Tốc độ nhanh thoăn thoắt cứ như sợ người khác tranh mất vậy. Cô em phiền cô giúp tôi mang ra ngoài một chút. Tôi trả cô 1 viên kim cương hồng làm thù lao. Nam Uyển Uyển nghe ra được ẩn ý của bà cụ. Bà ấy còn muốn mua thêm lương thực, muốn cô đi theo tìm một nơi khác rồi nói chuyện tiếp. Nam Uyển Uyển lập tức đi theo. Những vị khách lúc này còn chê đắt,
Giờ thì hối hận xanh cả ruột. Bà cụ này sao chẳng giữ quy tắc gì thế? Ra đâu rồi mà chẳng hiểu đạo lý đến trước được trước sao? Nửa tiếng sau tôi sẽ quay lại. Ai muốn mua lương thực tinh thì có thể đợi ở đây một lát. Nam Huyền Huyền theo bà cụ đến một căn nhà tứ hợp viện. Cô em, trong tay cô còn lương thực không? Bà cần bao nhiêu? Tôi muốn lương thực tinh. Cô bán thêm cho tôi 100 cân gạo nữa và 100 cân bột mì cho tôi được không? Tôi trả giá cao hoặc dùng đồ cổ đổi cũng được. Mấy thứ khác bà có cần không? Gà vịt ngỗng khô, đuôi lợn muối, lạp xưởng tôi đều có cả. Cần chứ, tôi lấy hết. Cô cứ yên tâm, tiền bạc không thành vấn đề. 8 giờ tối mai, tôi mang đồ tới tìm bà, tôi không lấy tiền. Bà chuẩn bị trước đồ cổ đi. Một tay giao đồ, một tay giao hàng. Xong việc đường ai nấy đi. Được, vậy tôi đợi cô. Nói xong bà cụ lấy ra một chiếc nhẫn kim cương hồng và 2 đôi bông tai hồng ngọc nhét cho Nam Huyền Huyền. Đây là tiền công cho cô. Chỉ là mấy thứ này giờ không đáng tiền, cũng không mang đi được, chỉ có thể giấu đi làm đồ trang trí thôi. Đẹp lắm, tôi rất thích. Tôi đi trước đây, tối mai tôi lại tới. Sau đó Nam Huyền Huyền rời khỏi sân, tìm một nơi vắng người, nhanh chóng lấy lương thực lấp đầy gùi và giỏ, rồi quay lại chợ đen. Hàng vừa mang ra đã bị mọi người tranh nhau mua sạch. 2 chuyến này, cô kiếm được tổng cộng 365 đồng, bằng cả năm lương của công nhân bình thường. Sau đó Nam Huyền Huyền dạo quanh chợ đen. Mới đi vài bước đã thấy tranh của Từ Bi Hồng và Hoàng Minh Đồng. Chú ơi, mấy món đồ cổ này bán thế nào? Cô muốn lấy bao nhiêu? Nếu cô lấy hết tôi để giá hời nhất cho. 200 đồng. Rẻ thế sao? 7-8 bức danh họa, mười mấy bộ bát đĩa bình lọ. Còn có cả thư pháp, siêu phẩm thư pháp trong lịch sử, Tam Hy Đường Pháp Thiếp. Ngoài ra còn mấy chục cuốn sách cổ. Nhiều đồ tốt thế này mà chỉ có 200. Nam Huyền Huyền không nói hai lời, trực tiếp rút ra 20 tờ đại đoàn kết. Tôi lấy hết, có lại cho tôi. Được, không vấn đề, toàn là hàng xịn đấy. Nếu không phải nhà có mẹ già nằm bệnh, con cái lại xuống nông thôn, tôi còn lâu mới nữa bán. Giao dịch xong chủ sạp lập tức chạy biến. Sau đó Nam Huyền Huyền lại mua hết đồ sứ cổ ở sạp thứ hai. Vừa kết thúc giao dịch, chủ sạp 60 tuổi cũng biến mất tăm trong nháy mắt. Những chủ sạp bên cạnh cũng không nhìn nổi nữa. Cô em này, cô bị lừa rồi. Nhưng món đồ cũ đó đều là bọn họ lượn từ trạm phế liệu về đấy. Một suất lớn cũng chỉ có 10 mấy đồng thôi. Làm gì đáng giá 100-200 đồng chứ? Cô đúng là bị coi như kẻ ngốc để bọn họ chém đẹp rồi. Không sao đâu, tôi rất thích sưu tầm những món đồ cũ này. Cứ gặp món nào thích là tôi lại không kiềm chế được mà mua về. Vậy cô có thể đến chợ đồ cũ ấy, ở đó đồ cũ chất thành đống mà còn rẻ nữa. Cảm ơn các vị. Hôm nào rảnh tôi sẽ đi xem thử, loạn lạc mua vàng. Thịnh thế mua đồ cổ, thời điểm này, tất nhiên là phải tận dụng cơ hội để gom hết đồ cổ và tranh chữ rồi. Nam Huyền Huyền tiêu sạch số tiền mình có, tâm trạng vui vẻ trở về nhà. Vừa bước vào cửa đã bị Đỗ Văn Quyên mỉa mai một trận. Ô, đại tiểu thư của chúng ta cuối cùng cũng biết đường về rồi à? Tôi còn tưởng cô chạy đi đâu mất xác rồi chứ. Đang định đóng cửa cài then đây. Nam Huyền Huyền chẳng thèm nói nửa lời, trực tiếp tặng cho bà ta mấy cái tát chảy má. Thiếu nữ xuyên không thành đại tiểu thư vật hy sinh những năm 60. Cha tôi mẹ kể tình kế bắt cô xuống nông thôn thay con riêng. Cô trực tiếp tống cả nhà 3 người bọn họ vào bệnh viện, vét sạch mọi tài sản trong nhà. Lũ hề nhảy nhót mà cũng dám dở giọng âm dương quái khí trước mặt ta. Xem ra 10 mấy cái tát hồi sáng vẫn chưa làm bà đủ nhớ đời nhỉ. Cô dám đánh tôi dù gì cũng là mẹ kế của cô đấy. Cái đầu mặt dày không biết xấu hổ. Thưởng cho bà 2 cái tát đã đủ chưa? Nếu chưa đủ thì thưởng thêm 4 cái nữa. Nam Huyền Huyền vung tay tát thêm 4 cái, trực tiếp đánh cho Đỗ Văn Quyên hoa mắt ù tai. Đầu óc lùng bùng, Hà Thanh Thanh tức tối lao ra, chỉ thẳng vào mặt cô mà mắng chửi. Nam Huyền Huyền, chị lại dám đánh mẹ tôi. Tao không chỉ đánh mẹ mày, tao còn đánh cả mày nữa. À, đau quá, ba ơi cứu con với. Nam Huyền Huyền muốn tác động vật lý người rồi. Con dám gào thét à? Nam Huyền Huyền một chân đá văng cô ta, trực tiếp lôi cô ta ra cửa, dùng sức ném thẳng ra ngoài. Thích gào thì ở ngoài đó mà gào cho đã rồi mới được vào. Hà Thanh Thanh không kịp trở tay,
mặt úp xuống đất, ngã một cú vô ích, gãy mất một chiếc răng cửa, đau đến mức ngất xỉu ngay tại chỗ. Nam Uyển Uyển, nếu Thanh Thanh nhà tôi có mệnh hệ gì, tôi nhất định sẽ bắt cô đền mạng. Vậy thì bây giờ ta tiễn bà đi bầu bạn với con gái ngoan của bà luôn. Nói rồi Nam Uyển Uyển đạp một phát vào mông Đỗ Văn Quyên. Đỗ Văn Quyên bay thẳng ra ngoài, ngã đè nặng lên người Hà Thanh Thanh. Ngay lập tức tiếng la hét vang thấu trời xanh. Anh, cái lưng của tôi. Chính Đông, ông mau ra đây đi, nguy hiểm tính mạng rồi. Con thực sự không chịu nổi nữa rồi. Chúng ta còn phải đợi bao lâu nữa mới có thể rời khỏi đây để đi Hương Cảng? Cha ơi, còn sớm lắm. Tìm nhà ở nơi khác khó quá. Mãi mà chẳng thấy căn nào phù hợp. Thuê nhà thì cứ dùng 58 đồng thành cho thành thơ lại tiết kiệm. Rất nhiều nguồn nhà, chính chủ cho thuê, không mất phí môi giới, tiết kiệm được khối tiền. Thuê nhà hay đăng tin, tôi đều đề cử 58 đồng thành. Thật sao? Tuyệt quá, lát nữa con sẽ xem thử. Hà Chính Đông ở trên lầu thấy cảnh này, sợ hãi vội trốn vào phòng ngủ. Đợi đến khi Nam Uyển Uyển lên lầu về phòng, lão ta mới vừa chửi bới vừa bước ra. Chính Đông, ông mau xuống đây đi. Lưng Thanh Thanh gãy rồi, mau đưa con bé đi bệnh viện đi. Tốt cái gì mà tốt? Hai mẹ con bà suốt ngày không thể yên ổn chút nào được sao? Hà Chính Đông vừa mắng vừa lườm phòng ngủ của Nam Uyển Uyển. Hay lắm, dám chửi chó mắng mèo à? Hôm nay nếu ta không đánh cho cả ba người nhà các người nhập viện cùng một lúc thì thật có lỗi với danh hiệu đứa con hiếu thảo này quá. Nam Uyển Uyển mở cửa phòng, lấy từ trong không gian ra một viên sỏi nhỏ, nhắm chuẩn vào Hà Chính Đông đang xuống lầu, không chút do dự búng mạnh một phát. Viên sỏi lập tức bắn trúng khuỷu chân của Hà Chính Đông. Lão ta ngã lăn từ cầu thang xuống, đầu đập mạnh xuống nền đá cẩm thạch, ngất xỉu ngay tại chỗ. Chính Đông, ông làm sao vậy? Ông đừng làm tôi sợ mà. Uyển Uyển, ba cô ngã từ cầu thang xuống ngất xỉu rồi. Cô mau xuống đây cùng tôi đưa ba cô đến bệnh viện. Cút, hừ, cầm miệng. Con nói thêm câu nào nữa tôi đánh gãy chân chó của cô. Con nhỏ thấp hèn này, nó chắc chắn là cố ý. Đỗ Văn Quyên thật sự không còn cách nào, đành phải bỏ qua gọi điện cho bệnh viện. Rất nhanh cả nhà ba người đã được khiêng lên cáng, đưa vào bệnh viện. Sau khi bọn họ đi rồi, Nam Uyển Uyển lập tức lao thẳng đến phòng ngủ của Hà Chính Đông. Bất cứ món nào cũng đáng giá cả mấy trăm triệu. Đây đều là tài sản của nhà họ Nam mà. Hà Chính Đông cái đồ đáng chết này, thật là quá quát mà. Thu hết. Không thu sạch đống đồ cổ này, tên Nam Uyển Uyển của ta sẽ viết ngược lại. Nam Uyển Uyển không nói hai lời, tất cả đều thu vào không gian Tân Nguyệt. Ngay cả cái giường cũng không để lại cho chúng. Nghĩ đến lúc gia đình cha tôi trở về, nhìn thấy căn biệt thự chỉ còn lại mấy bức tường chịu lực, ta lại muốn cười. Đúng lúc đêm tối gió cao, có thù báo thù, có oán báo oán. Nam Uyển Uyển lái xe đến nhà chủ nhiệm Nhạc Chí Bằng, chui qua cửa sổ lẻn vào, trực tiếp lôi Nhạc Chí Bằng xuống giường, cho hắn một trận tơi bời. Chính là cái đồ khốn nhà người đi khắp nơi làm điều ác, làm nhục các cô gái, ép họ vào con đường cùng. Nhạc Chí Bằng bị cơn đau thấu xương làm cho tỉnh giấc, gần như theo bản năng muốn há miệng kêu thảm. Giây tiếp theo, con dao găm lạnh lẽo đã kề sát cổ hắn. Cấm kêu, tốt nhất là ngoan ngoãn một chút, nếu không ta sẽ xử lý ngươi ngay lập tức. Tôi không kêu, tôi hứa sẽ không kêu. Chỉ cần đừng tiễn tôi đi, bảo tôi làm gì cũng được. Không ngờ chủ nhiệm Nhạc oai phong lẫm liệt, lại tham sống sợ chết đến thế. Ta còn tưởng loại xúc sinh làm đủ chuyện ác như ngươi, đã sớm coi nhẹ chuyện sống hẹo rồi chứ. Nhạc Chí Bằng trong lòng bừng bừng lửa giận, nhưng dao găm ở ngay trước mắt, hắn một chữ cũng không dám nói. Ta hỏi ngươi, 10 năm trước Hà Chính Đông rốt cuộc đã cho ngươi lợi ích gì mà khiến ngươi nhất định phải hại mất ông nội và cha Nam? Cô là ai? Hỏi chuyện này làm gì? Nam Uyển Uyển lạnh lùng cười một tiếng, trực tiếp đá một cú vào bụng hắn. Lần này chỉ là một bài học nhỏ thôi, còn dám hỏi vặn lại, ta lập tức tiễn ngươi xuống đất, xuống đó mà gặp những người vô tội bị người tiễn đi. Đừng đánh nữa, tôi không dám nữa đâu. Nói, Hà Chính Đông rốt cuộc đã hứa cho ngươi lợi ích gì? Nam Uyển Uyển đưa tay bóp cổ hắn. Trong chớp mắt, cảm giác ngạt thở bao trùm lấy Nhạc Chí Bằng. Tôi nói hết, tổ tông ơi xin cô tha cho tôi một mạng. Ta không muốn nghe lời thừa thãi, ngươi hiểu mà. Hắn cho tôi 10.000 tệ và 10 thỏi đại hoàng ngư.
6 bộ trang sức châu báu, thượng hạng và một khối phỉ thúy thô. Tên cha nam đáng hẹo. Vì cướp đoạt tài sản cách xù của nhà họ Nam mà không tiếc, bỏ ra số tiền lớn để mua mạng nhạc phụ và người vợ Tào Khang của mình. Thiếu nữ, thiên tài xuyên thành đại tiểu thư bia đỡ đạn thập niên 60. Mẹ và ông ngoại bị người cha trà nam tình kể báo cáo. Sau khi bị bắt đi thì bị tiễn đi không thương tiếc. Đại tiểu thư cũng bị ép xuống nông thôn. Cuối cùng bị nhục mạ đến mức đăng xuất. Nam Huyền Huyền xuyên qua xong liền tần cả nhà. 3 người tên trà nam nhập viện. Sau đó đi báo thù cho mẹ và ông ngoại. Nói, mấy thứ đó đang ở đâu? Những năm qua người và Hà Chính Đông có liên lạc riêng không? Đồ đê để ở hầm ngầm trong phòng chứa đồ tầng 1. Hà Chính Đông bên ngoài còn có một căn nhà nữa. Tiền của hắn đều để ở đó. Cô muốn báo thù thì nên đi tìm hắn. Hắn không phải hạng tốt lành gì, nhưng ngươi lại càng không phải là con người. Ngươi đã làm bao nhiêu chuyện tài đính thất đức. Loại súc sinh như ngươi chỉ xứng xuống 18 tầng địa ngục. Nữ hiệp thà mạng, tôi còn có tình báo. 20 ngày sau Hà Chính Đông còn buôn lậu một lô thép. Lần này số lượng lớn hơn bất kỳ lần nào trước đây. Hắn định mạo hiểm làm nốt vụ này, rồi dẫn theo vợ con bỏ trốn sang Hương Cảng, đem những chuyện bẩn thỉu ngươi và Hà Chính Đông suốt mấy năm qua viết ra rõ ràng rành mạch. Cái này tôi không muốn viết. Ánh mắt Nam Huyền Huyền lạnh lẽo, trực tiếp cắt đứt gân tay gân chân hắn. Nhạc Chí Bằng phát ra tiếng thét thảm khốc. Tôi viết là được chứ gì? Bây giờ mới thông suốt à? Muộn rồi. Nhạc Chí Bằng gào thét đến mức khàn cả giọng. Đây đúng là một nữ diêm vương mà. Hắn không dám giở trò khôn lỏi nữa. Đừng tiễn tôi đi, tôi viết hết. Bao gồm cả chuyện ông cấu kết với người nước ngoài, cũng phải viết ra thật chi tiết. Sao cô lại biết chuyện này? Nhưng bị ánh mắt lạnh lẽo của Nam Huyền Huyền lừa một cái, hắn lập tức không dám nói nhiều, vội vàng viết lại các chứng cứ phạm tội. Tôi đã khai hết rồi. Những năm qua tôi tích góp được không ít tiền và đồ đạc. Cô thả tôi ra, số tiền và đồ đạc đó đều thuộc về cô. Được thôi, tôi tiễn ông một đoạn. Nam Huyền Huyền vung tay đánh ngất Nhạc Chí Bằng. Cô thu dọn sạch sành xanh đồ đạc trong căn nhà, chỉ để lại số đô la và máy điện đài dưới hầm là không động vào. Những thứ này phải để lại làm bằng chứng. Sau đó cô lại đến 2 căn nhà bên ngoài của Hà Chính Đông, gom sạch mọi thứ giá trị mà ông ta cất giấu trong đó. Lúc này trời đã sáng. Nam Huyền Huyền liền lái xe đến nhà họ Diệp. Diệp Hoa Anh là anh nuôi của mẹ Nam, từng thầm thương trộm nhớ mẹ Huyền Huyền nhiều năm, nhưng bà ấy lại nhất quyết gả cho tên cha nam Hà Chính Đông. Ngay cả Nguyên Thần cũng bị tên cha tồi tệ xúi giục, dần xa cách với người cậu này. Cậu ơi! Huyền Huyền, con sao thế này? Có phải tên khốn Hà Chính Đông đó lại làm con chịu uất ức không? Huyền Huyền đừng khóc, có chuyện gì cứ ngồi xuống rồi nói. Đúng thế, chúng ta đều là người nhà của con. Có gì uất ức cứ nói ra hết đi. Hà Chính Đông bấy lâu nay luôn lừa dối con. Nhiều năm qua ông ta toàn nói xấu mọi người, không cho con đến tìm mọi người. Lần này còn quá đáng hơn. Ông ta dám cùng Đỗ Văn Quyên hợp mưu hãm hại con, bắt con đi xuống nông thôn thay cho Hà Thanh Thanh. Con không đồng ý thì ông ta đánh con. Mọi người nhìn vết sưng trên đầu con này chính là do ông ta đánh. Súc sinh, giờ cậu đi xử lý tên chó má đó. Chút giận cho con. Hôm nay nếu không bắt cái tên, phế bỏ 3 cái chân của cái đồ rùa đen khốn kiếp đó. Nếu không ta không phải là Diệp Hoa Anh. Nhất định phải tống cái đồ chó đó và cả cặp mẹ con kia vào trong hết. Cậu đừng vội, đợi con nói hết đã. Con đã tìm thấy bằng chứng phạm tội của bọn họ rồi. Nam Huyền Huyền kể lại những chuyện mình đã điều tra được. Diệp Hoa Anh lập tức dẫn theo Diệp Cảnh Dư đi đến nhà Nhạc Chí Bằng bắt người. Cứu mạng với, người đâu mau đến đây. Nhạc Chí Bằng, ông bị tình nghi liên quan đến cưỡng bức và tham ông, cố ý tiễn người đi và phản quốc, phạm nhiều tội danh. Bây giờ ông đã bị bắt. Ba xem những bức thư này và cả cuốn sổ mật mã này đi. Đằng sau tên này vẫn còn cả lớn đó. Huyền Huyền, lần này con đã lập được công lớn rồi. Mẹ, ông ngoại, con đã báo thù cho mọi người rồi. Huyền Huyền, đừng khóc. Chút nữa anh sẽ cùng em về nhà ngoại để xử lý mấy cái đồ chó đó. Cùng lúc đó, gia đình 3 người Hà Chính Đông trở về nhà họ Nam. Vừa bước vào cửa là sững sờ luôn. Không, tiền của tôi đâu? Vàng của tôi đâu rồi? Mất hết rồi. Sổ tiết kiệm của tôi, còn cả trang sức châu báu nữa, đều không thấy đâu nữa rồi. Chắc chắn là do con tiện nhân Nam Huyền Huyền làm.
Nam, Uyển Uyển, con nhỏ chết tiệt kia, mau cút ra đây cho tao. Hà Chính Đông, Đỗ Văn Quyên, hai người bị tình nghi liên quan đến một vụ án mạng 10 năm trước. Còn có nhiều lần đầu cơ trục lợi tài nguyên quốc gia, tham ô hối lộ. Nay nhân chứng vật chứng đã rõ ràng. Bây giờ chính thức bắt giữ các người. Trong chuyện này có phải có hiểu lầm gì không? Chúng tôi đều là người thật thà lương thiện, xưa nay luôn tuân thủ pháp luật, sao có thể hại người chứ? Hừ, dám ngôn. Hà Chính Đông, cái đồ sói mắt trắng lòng lang dạ thú này. Mày dám đánh tao? Đại tiểu thư bị cô em kế hãm hại phải xuống nông thôn, cuối cùng bị nhục mạ rồi đăng xuất. Sau khi Nam Uyển Uyển xuyên không tới, đã tống cha tôi mẹ kế đi khai hoang cải tạo, rồi bắt luôn cô em kế đốc ác đi xuống nông thôn. Chứng cứ rành rành, cặp cẩu nam nữ các người cứ đợi đó. Đi Đại Tây Bắc mà cải tạo đi. Không, các người không được bắt tôi. Uyển Uyển, cứu cha với, cha không có tiện ai đi đâu. Uyển Uyển, mày mau nói với cậu mày đi. Trong chuyện này nhất định là có hiểu lầm gì đó. Phi, mối thù giết mẹ lớn tựa trời xanh. Ông dựa vào cái gì mà bắt tôi cứu ông? Dựa vào việc ông là gã tôi không quản nổi nửa thân dưới, hay dựa vào việc ông cấu kết với đặc vụ? Sao mày lại biết được những chuyện này? Muốn người không biết thì ông nên đi cải tạo đi. Nửa đời còn lại của ông chỉ xứng đáng trải qua ở nông trường vùng Tây Bắc thôi. Tao là ba mày đấy, mày đối xử với tao thế này sẽ bị sét đánh bay màu đó. Dẫu có bị sét đánh thật thì người bị đánh trước chắc chắn là đôi cẩu nam nữ các người. Đầu óc ông bị ngã thành bá đậu rồi đúng không? Giấy đoạn tuyệt hai ta đã ký rồi, ông tính là hạng cha gì chứ? Cái đồ nghịch nữ này, sớm biết mày là loại sói mắt trắng nuôi không tốn cơm, hồi đó tao nên xử lý mày luôn cho rồi. Đồ chó má, mày muốn xử lý ai? 3 năm qua nếu không để tình mày là ba của Uyển Uyển, tao đã tiễn mày đi vô số lần rồi, mang hết đi. Chị cố ý đúng không? Ngay từ đầu chị đã không hề có ý định xuống nông thôn, phải không? Hi hi, đoán đúng rồi đó, tao liều mạng với mày. Đi đi. Cậu à, để cô ta lại cho con còn có việc cần dùng. Được. Mai cậu sẽ đi tiễn con. Uyển Uyển, con đến Đông Bắc theo quân, đã tìm được nhà bên đó chưa? Hashi, vẫn còn sớm mà. Tìm nhà ở nơi xa khó quá, mãi mà chẳng thấy căn nào ưng ý cả. Thuê nhà thì cứ dùng 58 đồng thành, vừa khỏe vừa rẻ. Mua nhà cực nhiều, chính chủ cho thuê, không mất phí môi giới nên tiết kiệm được khối tiền. Thuê nhà hay đăng tin, mình đều khuyên dùng 58 đồng thành. Thật sao? Tốt quá, lát nữa con sẽ xem thử. Sáng sớm ngày hôm sau, Nam Uyển Uyển trói Hà Thanh Thanh lại, rồi giải thẳng đến ga tàu. Chủ nhiệm Trương, Hà Thanh Thanh giao cho ông đấy. Ông cứ yên tâm, mang đi. Tôi không đi đâu, thả tôi ra. Nam Uyển Uyển, đồ tiện nhân. Thấy chưa, nếu nó còn quậy phá thì cứ làm thế này. Tôi là người thân duy nhất của nó, tôi không có ý kiến gì. Công việc của Đỗ Văn Quyên, cháu đã lo xong cho chú rồi. Được, đây là 970 tệ còn lại. Kết quả phán quyết đã có rồi. Nhạc Chí Bằng bị phán án đăng xuất, đã bị xử lý rồi. Hà Chính Đông bị kết án 40 năm. Hôm nay sẽ bị đưa đi vùng Đại Tây Bắc, cải tạo tại nông trường gian khổ nhất. Đỗ Văn Quyên cũng bị xử 20 năm, ha ha ha. Tốt quá rồi, đợi đến lúc mãn hạn tù, bọn họ đều đã thành ông già bà cả hết rồi. Để xem lúc đó họ còn nhảy nhót thế nào. Loại người lòng lang dạ thú, lũ súc sinh tâm địa đen tối này nên bị hành hạ, sống không bằng chết. Con đi đường cẩn thận, cầm chắc cái túi này nhé. Đến nơi nhớ viết thư, thuận buồm xuôi gió nhé. Cảm ơn mọi người, có mọi người thật tốt. Trên tàu hỏa, Nam Uyển Uyển đang chuẩn bị đi lấy cơm, bỗng một đám người trốn vé từ phía sau lao tới, làm mọi người trên đường ngã nghiêng ngả ngửa. Cẩn thận, cô không sao chứ? Cút đi, cản đường nữa tao xử mày luôn. Mày đâm vào tao, còn dám đe dọa tôi à? Cho mặt mũi rồi mà không biết điều đúng không? Đâm vào bao nhiêu người chưa nói còn cố ý đẩy tôi, lại còn đe dọa tôi. Ai cho anh cái gan đó? Tôi có cố ý đâu. Vừa nãy có người đột nhiên đâm vào tôi một cái, nên mới vô ý đẩy cô thôi. Xin lỗi nhé, cút đi. Anh coi tôi là người mù hay kẻ ngốc vậy? Cảm ơn cô, đồng chí, thật sự cảm ơn cô quá.
Không có gì, chỉ là tiện tay thôi. Bọn họ phạm tội gì thế? Mấy người này chiếm chỗ của hành khách khác. Bị tố cáo nên mới phát hiện ra là chưa mua vé. Bảo bọn họ mua bù cũng không chịu. Quay đầu là chạy sang các tòa khác ngay. Tôi nghĩ các anh nên thẩm vấn bọn họ thật kỹ. Mấy người này trông có vẻ không giống như chỉ trốn vé bình thường đâu. Rất có thể là đặc vụ đấy. Lời vừa nói ra mặt mấy tên đó lập tức biến sắc. Ánh mắt hiểm độc lườm Nam Uyển Uyển. Lườm cái gì mà lườm? Còn lườm nữa là tôi móc mắt các người ra đấy. Đưa người đi thẩm vấn kỹ càng cho tôi. Đồng chí, cảm ơn lời nhắc nhở của cô. Cảm ơn cô, tôi mời cô ăn thịt kho tàu. Cảm ơn cô đã cứu cháu trai tôi. Tôi là phó viện trưởng viện nghiên cứu Vinh Thành. Đây là cháu trai tôi, Kỳ Hạo Dương, cũng là nghiên cứu viên của viện. Không ngờ đi ra ngoài một chuyến, lại có vinh hạnh quen biết một đại lão. Chỉ là tiện tay mà thôi. Cây bút này tặng cho cô. Chào mừng cô rảnh thì đến nhà chúng tôi chơi. Vâng ạ, có dịp cháu nhất định sẽ ghé. Sau khi xuống xe, Nam Uyển Uyển chuẩn bị bước ra khỏi ga. Bỗng nhiên tiếng quát mắng của một người phụ nữ đã thu hút sự chú ý của cô. Không được khóc. Câm miệng mau uống đi, không ta tiễn người đi luôn bây giờ. Một người mẹ, sao có thể nhận tâm ra tay với chính con mình chứ? Chẳng lẽ là kẻ buôn người? Bà làm cái gì thế? Muốn chúng ta bị lộ hết hay sao? Mau dùng khăn tay làm nó ngất đi. Người đàn bà nghe xong, lập tức lấy khăn tay bịt miệng đứa trẻ. Nam Uyển Uyển liền lấy một cây châm bạc từ không gian ra, nhắm thẳng vào cổ tay người đàn bà mà phóng tới. Cổ tay đau nhói khiến bà ta buông đứa trẻ ra. Đồ ngu, có đứa trẻ cũng giữ không xong. Gã đàn ông lập tức vươn tay chộp lấy đứa bé. Nam Uyển Uyển lại phóng thêm 2 cây châm nữa, găm thẳng vào khuê chân gã. Gã đàn ông quỵ gối ngã xuống đất. Nam Uyển Uyển thừa cơ lao đến bế đứa trẻ đi. Cô làm cái gì vậy? Cướp con rồi, có người cướp con kìa. Trả đứa bé lại cho chúng tôi, nếu tôi không trả thì sao? Cầu xin cô đó đồng chí nhỏ. Vợ chồng tôi kết hôn mấy chục năm, mới mong mỏi được muộn con trai này. Cô trả nó cho tôi đi, cầu xin cô đó. Tiếng khóc thảm thiết của người đàn bà khiến mọi người xung quanh đều vây lại. Người ta đã cầu xin cô như vậy rồi, cô mau trả đứa bé lại cho người ta đi. Cô gái này không phải là kẻ buôn người đấy chứ? Tôi thấy giống lắm, bắt cậu ta lại đưa lên đồn công an đi. Ôi chị dâu, chẳng phải chị nói đi thành phố mới sống sao? Không ngờ ở đây cũng gặp được chị, à thì còn lâu mới đi. Tìm chỗ khác, nhà khó tìm quá, mãi mà chưa thấy căn nhà nào thực sự phù hợp. Thuê nhà thì cứ dùng 58 đồng thành cho thành thơ lại tiết kiệm. Cực nhiều nguồn phòng, chính chủ cho thuê không phí trung gian, tiết kiệm được khối tiền. Thuê nhà hay đăng tin, tôi đề xuất 58 đồng thành. Thật sao? Tốt quá, lát nữa tôi phải xem thử mới được. Mấy người này là cùng một hội, bọn họ mới chính là bọn buôn người. Lòng tốt gì chứ, mọi người mau đi tìm người của nhà ga tới đây. Gã đàn ông nghe vậy sắc mặt biến đổi, lập tức rút đồ chơi ra. Đưa đứa bé cho tao, không thì tao xử lý mày ngay bây giờ. Sao nào, không giả vờ nữa à? Nam Uyển Uyển phóng ra vài cây kim bạc. Đám buôn người lần lượt ngã nhào xuống đất. Mụ buôn người sợ hãi bật khóc nức nở. Đồng chí nhỏ, cô tha cho tôi đi, tôi cũng là bị ép thôi. Vừa nãy còn vu cho tôi cướp con trai bà mà, giờ đến cả con trai cũng không nhận nữa sao? Đồng chí cảnh sát, bọn họ đều là bọn buôn người. Vừa nãy còn muốn làm hại đứa trẻ này. Đưa đi hết cho tôi, cảm ơn cô lại lập công rồi. Chuyện nhỏ thôi, đứa bé này các anh mang về đi. Nhưng đứa bé cứ ôm chặt lấy cổ cô ấy, sống chết cũng không chịu buông tay. Hay là cô cứ đưa đứa bé về nhà trước, để lại phương thức liên lạc cho tôi. Đợi cha mẹ đứa bé tìm đến, bên tôi sẽ lập tức liên lạc với cô. Vậy nếu không có ai tìm đến thì sao? Thì cô tự nhận nuôi hoặc gửi vào viện phúc lợi cũng được. Mẹ ơi, chỉ là cứu người thôi mà. Bỗng nhiên lại có thêm một đứa con trai hờ. Cùng lúc đó, Tạ Đình Uy sau khi nhận được điện báo, cả người ngẩn ra tại chỗ. Ngày 28 ra ga tàu đón vợ. Làm sao có thể chứ? Nam Uyển Uyển chẳng phải đã nói vào đêm tân hôn rồi sao? Cô ấy không chấp nhận hôn nhân này, muốn cô ấy theo quân, trừ khi cô ấy đăng xuất. Lão Thất, vợ cậu sắp đến theo quân rồi kìa, có thể lắm chứ? Sao lại là có thể chứ? Điện báo cũng gửi đến rồi,
Lẽ nào còn giả được sao? Sư trưởng, ha ha, tôi đi đăng ký nhà ở khu gia đình ngay đây. Uyển Uyển là một cô gái mỏng manh. Từ nhỏ đã chưa từng phải chịu chút khổ cực nào. Tôi không thể để cô ấy chịu uất ức được. Người đàn ông đang cười như một tên ngốc này. Có còn là đóa hoa cao lãnh nổi danh như trước kia không? Đợi chút đã. Sư trưởng bảo cậu qua đó gặp ông ấy nói có việc. Được, tôi biết rồi. Tại Đình Uy, hiện có một nhóm đặc vụ đã bắt đi 2 nhà khoa học cấp cao của nước ta cùng một tập tài liệu tình báo quan trọng. Chúng đang lẩn trốn về hướng Hoa Thành. Âm mưu từ Hoa Thành vượt biên sang Hương Cảng rồi ra nước ngoài. Đã điều động một đội tinh nhuệ, lập tức lên đường tới Hoa Thành tham gia nhiệm vụ giải cứu lần này. Rõ. Nam Uyển Uyển cũng đang ở Hoa Thành. Hoàn thành nhiệm vụ xong vừa hay có thể đón vợ luôn. Một tiếng sau đội ngũ tập hợp đầy đủ. Tạ Đình Uy đang chuẩn bị xuất phát. Đột nhiên con Y Bạch Cần đuổi theo. Chưa đợi cô ta lại gần, Tạ Đình Uy lập tức lùi lại 2 bước lớn. Anh ghét tôi đến vậy sao? Có chuyện gì thì nói thẳng đi. Nghe nói các anh có nhiệm vụ khẩn cấp. Tôi có thể làm bác sĩ đi cùng đoàn không? Không cần. Sau này bớt lảng vảng trước mặt tôi cho đỡ phiền. Đoàn trưởng Tạ, tôi thật lòng muốn giúp anh. Lão Tạ kết hôn rồi, có vợ rồi. Cô hết lần này đến lần khác chạy đến trước mặt anh ấy tỏ vẻ ân cần. Cô có biết 2 chữ liêm sỉ viết thế nào không hả? Thì đã sao chứ? Nam Uyển Uyển chỉ là một tiểu thư, nhà tư sản căn bản không xứng với Tạ Đình Uy. Nói cho cô biết luôn, chị dâu đang trên đường đến đơn vị để theo quân rồi. Nhanh dẹp mấy cái ý nghĩ xấu xa đó đi, cô không có cửa đâu. Chuyện này không thể nào. Kiếp trước vào lúc này Nam Uyển Uyển đáng lẽ phải đi thay cho cô chị kế xuống nông thôn làm thanh niên trí thức rồi. Chẳng bao lâu sau đã đăng xuất rồi, sao có thể đến theo quân được? Bác sĩ Bạch, công việc của cô là cứu người. Mong cô hãy làm tốt bổn phận của mình, đừng có bám theo không buông nữa. Sắc mặt Bạch Cần rất khó coi, là người trọng sinh, cô ta biết. Tạ Đình Uy tương lai sẽ là tổng tư lệnh quân khu, kiêm tổng chỉ huy. Hơn nữa sau khi Nam Uyển Uyển đăng xuất, anh ấy cả đời không lấy vợ. Phu nhân tướng quân nhất định phải là tôi. Nam Uyển Uyển, tôi có thừa cách để tiễn cô đi. Người phụ nữ áp tai nghe vào tường, nghe lén cuộc trò chuyện của những người thuê nhà sát vách. Không phải cô có sở thích quái lạ, mà là để bắt những tên đặc vụ làm nhiều việc ác. Ôn Xuyên, sắp xếp xong chưa? 9 giờ tối nay nhất định phải đưa người của chúng ta cùng 2 vị chuyên gia và đống tình báo đó đi, đưa lên tàu. Phía Hương Cảng đã sắp xếp người tiếp ứng. Ngay khi đến Hương Cảng lập tức chuyển về đế quốc. Sống ở sát vách này lại chính là đám đặc vụ ẩn mình tại Long Quốc. Chúng còn bắt cóc cả các chuyên gia nghiên cứu khoa học của Long Quốc. Thật không thể tha thứ. Rất nhanh sau khi bàn bạc xong xuôi, đối phương liền rời đi. Nam Uyển Uyển lập tức lấy từ không gian ra mấy thiết bị theo dõi siêu nhỏ, búng vào tóc của mấy tên đó. Sau đó đốt một nén hương an thần, để đảm bảo đứa bé sẽ không đột ngột tỉnh lại, rồi cô liền nhanh chóng đuổi theo. Rất nhanh nhóm người đã đi tới một nhà kho. Mấy người đó ở bên trong suốt 1 tiếng đồng hồ mới rời đi. Đợi chúng đi xa, Nam Uyển Uyển lẻn vào trong kho. Nhiều báu vật quá, phát tài rồi, phát tài rồi. Nam Uyển Uyển giơ tay phất một cái, đem toàn bộ quốc bảo đầy ắp trong kho thu hết vào trong không gian Tân Nguyệt. Sau đó lại tiếp tục lần theo thiết bị theo dõi, đuổi đến tận một căn biệt thự sân vườn. Bảo vệ đông quá, căn bản không thể lách qua được. Nam Uyển Uyển liền lấy từ trong không gian ra mấy cây nhang mê, châm lửa rồi ném vào trong không trung. Rất nhanh đám bảo vệ đều đã ngất xỉu hết. Cô lập tức lẻn vào trong phòng. Đột nhiên nghe lén được bên trong có người đang gọi điện. Sư trưởng Lôi, hành động di chuyển vào đêm 4 ngày tới. Xin hãy nhất định giữ chân người của các ông lại. Trời ạ, vừa tới đã nghe được tin sốt dẻo thế này. Trong quân doanh vậy mà có kẻ phản bội. Còn có bản đồ phân bổ diễn tập quân sự toàn quốc nửa năm tới. Phải sớm lấy được nó. Thật không thể tha thứ. Nam Uyển Uyển lập tức lấy ra một cây nhang mê, nhét vào từ dưới khe cửa. Rất nhanh người bên trong đã ngất đi. Nam Uyển Uyển đẩy cửa bước vào, đem tất cả đồ đạc đáng giá trong phòng thu hết vào không gian. 8 giờ tối 4 ngày sau, Nam Uyển Uyển âm thầm đến bến cảng. Trên bến cảng, nhóm người của Tạ Đình Uy cũng đã sớm phục kích sẵn trong màn đêm. Tuấn Phi, vừa rồi có thứ gì đó lướt qua, cậu thấy không? Làm gì có cái gì chứ? Khuya thế này ngoài đám đặc vụ gan trời đó ra, thì ai lại chạy đến bến cảng này làng vàng chứ? Toàn thể sẵn sàng, tăng cường cảnh giác, chú ý tuần tra mọi động tĩnh xung quanh. Phát hiện đối tượng khả nghi lập tức bắt giữ. Lúc này Nam Uyển Uyển đang bị coi là kẻ khả nghi. Nghe thấy những tiếng động sột soạt gần đó, cô không khỏi nhíu mày. Có cần phải trùng hợp thế không? Gần đây vậy mà có cả người của quân đội phục kích.
Đúng lúc này, hai chiếc xe hơi đen xuất hiện ở bến tàu. Xe vừa dừng lại, giây tiếp theo Tạ Đình Uy lập tức dẫn người xông lên bao vây chặt chiếc xe. Xuống xe, tất cả xuống xe để kiểm tra. Đồng chí, chúng tôi nhận được chỉ thị cấp trên. Đến bến tàu đón lô dược liệu từ Hương. Càng chuyển về, bệnh viện đang cần dùng gấp. Có thể tạo điều kiện cho chúng tôi qua nhận hàng không? Liêu Chí Cường, Trương Thế Nhân đã gia nhập tổ chức gián điệp 5 năm trước. Mấy năm qua, hoạt động ẩn náu ở vùng Kim Thị, tôi nói đúng chứ? Đồng chí, anh nhận nhầm người rồi, tôi họ Chu, đâu có phải họ Liễu đâu. Bớt nói nhảm, Liêu Chí Cường, ngươi không thoát được đâu. Sau một hồi giao tranh, gần như toàn bộ đặc vụ đã bị bắt. Chỉ còn lại hai tên cầm đầu cuối cùng. Bỏ đồ chơi xuống, nếu không tao tiện nó đi ngay bây giờ. Chú ý bảo vệ con tin. Cho chúng tao lên thuyền, cấm được tới gần. Thả bọn họ ra, tôi làm con tin. Hai người này già rồi, chỉ làm vướng chân thôi. Chân tôi dài, đi lại nhanh nhẹn. Hơn nữa thân phận tôi cao, có giá trị hơn. Với lại tôi biết lái thuyền, tôi còn có thể tiện thể lái thuyền giúp các người. Người vứt đồ chơi xuống trước rồi đi qua đây. Ai dám bước tới một bước, tao cho đăng xuất luôn. Đi, mau lên thuyền. Không ổn, người đàn ông này sắp gặp họa rồi. Đẹp trai thế này mà hẹo thì phì quá. Cô lập tức lấy đồ chơi từ trong không gian ra, nhắm thẳng vào tên cầm đầu đang giữ Tạ Đình Uy, chuẩn bị tìm cơ hội cứu người. Khi hai tên cầm đầu ép Tạ Đình Uy chuẩn bị lên thuyền, Tạ Đình Uy đột nhiên thoát khỏi sự khống chế của chúng. Mày dám lừa bọn tao, muốn đăng xuất à? Hai tên cầm đầu lập tức bóp cò. Giây tiếp theo lại bị một viên đạn bắn trúng cổ tay. Lam Tuấn Phi mau dẫn người xông lên bắt lấy bọn đặc vụ. Vừa nãy là ai nổ súng? Không phải tôi, đạn bắn từ hướng kia, đuổi theo. Không chứ, nhanh vậy đã bị lộ rồi sao? Nam Uyển Uyển thu hồi đồ chơi lại. Không nói lời nào, cô vắt chân lên cổ chạy. Tạ Đình Uy đuổi theo không rời. Cô nhóc này là ai vậy? Không ngờ chạy còn nhanh hơn cả Tạ Diêm Vương. Đứng lại, chạy cái gì mà chạy? Anh đuổi thì tôi mới chạy chứ, không chạy là đồ ngốc. Tiếc là Tạ Đình Uy cao ráo chân dài. Cuối cùng vẫn tóm được Nam Uyển Uyển. Nam Uyển Uyển vừa quay đầu lại, anh liền sững sờ. Người phụ nữ kết hôn 3 năm, khoảnh khắc đầu tiên nhìn thấy chồng, đã nhanh chóng trèo lên cây, che mặt không chịu xuống. Bởi vì cô không những không nhận ra chồng, mà còn đánh chồng thành đầu heo. Đôi mắt này là của Nam Uyển Uyển. Buông tôi ra, Nam Uyển Uyển lập tức đấm một phát. Nhưng Tạ Đình Uy lại chẳng hề đánh trả. Cứ thế để cô đấm thẳng vào mặt. Nam Uyển Uyển sững sờ. Đàn ông con trai gì mà chẳng biết né thế hả? Chưa ăn cơm sao? Em đánh đã tay chưa? Không đúng, người đàn ông này vậy mà không đánh trả. Giọng điệu lại còn dịu dàng thế này. Chẳng lẽ anh thích tôi sao? Nam Uyển Uyển lập tức cảnh giác lùi lại 3 bước. Cảnh giác lườm Tạ Đình Uy. Nhìn cái gì mà nhìn? Tôi nói cho anh biết, tôi là người có chồng rồi đấy. Chồng tôi lợi hại lắm. Anh ấy cao to vạm vỡ, vừa lạnh lùng vừa dữ dằn. Chỉ cần đứng trước mặt anh thôi, ánh mắt lạnh như băng kia là đủ khiến anh sợ chết khiếp rồi. Chồng em trông đáng sợ vậy sao? Dĩ nhiên rồi, thế nên đừng có bám đuôi tôi nữa, nghe chưa? Không, tôi bảo chồng tôi đánh anh đấy. Nam Uyển Uyển nói xong định chuồn lẹ. Tạ Đình Uy bất lực đến cực điểm. Nam Uyển Uyển, chồng em mà em không cần nữa à? Sao hả? Anh quen chồng tôi à? Tôi không chỉ quen mà còn cực kỳ thân. Vậy anh nói tôi nghe dưới địa phủ có náo nhiệt không? Chồng tôi ở dưới đó có thoải mái không? Tạ Đình Uy cứng họng không nói nên lời. Nam Uyển Uyển nhân cơ hội vắt chân lên cổ chạy, nhưng lại bị một câu nói làm đứng khựng lại. Anh chính là Tạ Đình Uy. Cái gì? Đó là chồng mình sao? Vậy nãy giờ mình mất mặt quá rồi. Nam Uyển Uyển vèo một cái trèo lên cây, trên mặt không dám gặp ai. Lúc này cô ấy chỉ muốn tìm cái lỗ nào chui xuống cho xong. Tạ Đình Uy thực sự lo lắng vô cùng. Xuống đi, cẩn thận kẻo ngã. Em không xuống đâu, em chẳng còn mặt mũi nào nhìn ai nữa. Em ở đâu? Anh đưa em về. Không cần, em có chân, em tự về được. Lời còn chưa dứt, Nam Uyển Uyển sảy chân rơi xuống. Tạ Đình Uy lập tức lao tới đỡ lấy cô. Đám lính đuổi theo sau đó, kinh ngạc đến mức rớt cả hàm. Lão Tạ, anh đúng là đồ cầm thú. Anh là người đã có vợ rồi đấy.
lại có thể lén lút sau lưng chị dâu qua lại với người khác. Si, đồ tôi, nói bậy gì đó, đây chính là chị dâu của các cậu. Cái gì? Đây là vợ anh á? Chào mọi người, tôi là Nam Uyển Uyển, vợ của Tạ Đình Uy. Chào chị dâu, trước tiên hãy đưa đám đặc vụ đó áp giải về quân khu Hoa Thành, rồi đưa hai vị chuyên gia đến nơi đóng quân nghỉ ngơi. Còn cả đống tình báo kia cũng phải lập tức hộ tống về kinh thị. Tạ Đình Uy nói xong, Ben nắm tay Nam Uyển Uyển đi về phía lề đường. Đợi đã, phía trước còn 10 mấy người đang nằm đấy. Bọn họ vốn đến để chi viện cho đám đặc vụ kia, bị em đánh ngất rồi. Nam Uyển Uyển đang nói dở, bỗng cảm thấy cứ phải ngửa đầu nói chuyện. Cổ của mình vừa mỏi vừa đau. Anh cúi đầu thấp xuống một chút đi. Anh cứ thế này em mỏi cổ lắm đấy. À, không ngờ người đàn ông lạnh lùng này lại là một người chồng chuẩn 10 điểm. Tạ Đình Uy, những lời em sắp nói đây, anh nhất định phải chuẩn bị tâm lý. Anh biết rồi, em nói đi. Em nghe bọn chúng nhắc đến thị trưởng Lôi nào đó ở quân khu Hoa Thành, bảo ông ta sắp xếp người giúp chúng rút lui trước. Uyển Uyển, em có biết những lời này có ý nghĩa gì không? Chính vì biết nên em mới nói cho anh. Chứng cứ giấu ở trong cái sân đó, em sẽ viết địa chỉ cho anh. Trong quân đội có kẻ phản bội, lại còn là một sư trưởng. Đây không phải chuyện đùa đâu. Đây không phải chuyện đùa đâu. Anh phải lập tức tiến hành bắt giữ sư đoàn trưởng Lôi. Em biết rồi, anh đi bận việc đi, em tự về nhà khách được. Chú ý an toàn, không có việc gì thì đừng chạy lung tung một mình. Biết chưa? Được rồi. Người ta đã đi mất hút từ lâu rồi, mà vẫn còn chưa nỡ rời mắt sao? Đến phố Đông Hưng ngay lập tức. Chú Tị Mai à? Tạ Đình Uy vừa nhìn thấy Đoàn. Trong phút chốc kinh ngạc tới mức trợn tròn mắt, lập tức giữ lấy cậu bé rồi nhìn không chớp mắt. Mẹ ơi cứu con, có kẻ xấu muốn bắt Đoàn. Đứa bé này vừa gọi Uyển Uyển là gì? Vợ mình có con từ bao giờ thế? Anh làm thằng bé sợ rồi kìa. Không có, anh thấy thằng bé trông hơi quen mắt. Chắc là thấy anh cứ nhìn chằm chằm nên nó bị dọa sợ thôi. Anh quen Đoàn sao? Thân phận đứa bé này không hề tầm thường đâu. Sao em lại ở cùng với thằng bé vậy? Thằng bé trước đó bị bọn buôn người bắt cóc. Em đã cứu được nó từ tay bọn buôn người đấy. Nam Uyển Uyển kể lại đầu đuôi chuyện về bọn buôn người. Tiếc là Đoàn bị mất trí nhớ, chẳng còn nhớ gì cả. Anh nói lai lịch nó không đơn giản. Vậy anh nói xem nó là con nhà ai? Đứa trẻ này trông giống Tô Soái đến 7-8 phần. Hơn nữa, người nhà họ Tô ở Thái Dương đều có một nốt ruồi son. Đây là bẩm sinh, ai trong nhà cũng có cả. Vậy chúng ta mau gọi điện cho nhà họ Tô đi, hỏi xem họ có lạc mất đứa bé nào không. Hello, Tô Soái. Tô Soái, cháu gặp một đứa trẻ ở Hoa Thành, tầm khoảng 2-3 tuổi. Đường nét chân mày rất giống chú hai nhà họ Tô. Cả nốt ruồi đỏ ở khóe mắt cũng y hệt luôn. Cháu nói gì cơ? Đứa bé đang ở đâu? Mau nói cho ta biết. Cháu trai nhỏ của ta đã thất lạc nửa tháng trước. Cả nhà tìm đến phát điên rồi. Đứa bé đang ở ngay cạnh cháu. Là vợ cháu đã cứu bé từ tay bọn buôn người. Mau xem trên cánh tay đứa bé đó, có phải có một vết bất hình trắng khuyết không? Có à, màu đỏ tươi ở trên cánh tay trái. Không sai đâu, nó chính là cháu trai út của ta, Tô Tính Vũ. Nửa tháng qua, người nhà ta khóc đến mở cả mắt rồi. Đình Uy, cảm ơn cháu, thật sự cảm ơn cháu. Không cần cảm ơn cháu đâu, người cứu bé là vợ cháu, Nam Uyển Uyển. Nam Uyển Uyển, chính là đồng chí Nam Uyển Uyển vừa lập công lớn mấy ngày trước sao? Đúng vậy, Nam Uyển Uyển chính là người đó. Nghe thấy hai chữ người đó, Nam Uyển Uyển thẹn thùng cúi đầu, đôi gò má ửng hồng như hoa đào. Vợ mình thật là đáng yêu. Ta sẽ báo ngay cho bố mẹ nó, để họ nhanh chóng đến đón thằng bé. Mẹ ơi, Đoàn không đi, Đoàn muốn theo mẹ. Tô Soái. Tính Vũ bị va đập ở đầu trong lúc mất tích, nên giờ không nhớ được gì cả. Cháu trai đáng thương của ta. Hay là thế này, chúng ta hẹn gặp ở quân khu Cẩm Giang đi. Chỗ tiền và tem phiếu này em cứ cầm lấy. Lát nữa em đi dạo trung tâm thương mại đi. Thích gì thì cứ mua, đừng có tiết kiệm cho anh. Anh đưa hết tiền cho em rồi thì anh dùng cái gì? Lương bổng thì vốn dĩ nên để vợ quản lý. Sau này chuyện trong nhà cứ để em quyết định, em làm chủ gia đình. Thế còn anh, có thuộc quyền quản lý của em không? Anh cũng thuộc về em quản mà Uyển Uyển. Anh dễ nuôi lắm, mỗi tháng chỉ cần để lại cho anh 10 đồng trong người là đủ rồi. Những chuyện khác em càng không cần lo. Anh tuyệt đối trung thành với hôn nhân, nên em cứ yên tâm tuyệt đối đi. Tin anh mới là lạ. Trong nguyên tắc, anh và nữ chính trọng sinh mới là một cặp mà. Anh nghiêm túc đấy, trong mắt anh, ngoại trừ vợ của mình ra, phụ nữ bên ngoài ai cũng một mũi hai mắt như nhau. Chẳng làm anh thấy hứng thú chút nào, và lại
Nhà họ Tạ có gia huấn, đã cưới vợ rồi thì nhất định phải có trách nhiệm với vợ và cuộc hôn nhân. Đến cùng. Vậy tự nhiên anh nói với em mấy chuyện này làm gì? Chỉ là muốn nói cho em biết đừng có suy nghĩ lung tung. Mọi chuyện đã có anh lo rồi, đi thôi. Tạ Đình Uy đưa tay xoa nhẹ lên đầu Nam Uyển Uyển, sau đó liền nhanh chóng quay người đi ra cửa. Cái người đàn ông này cũng xấu xa quá đi. Đầu tiên là chủ động giao nộp hết tài sản, lại còn nói lời ngọt ngào bày tỏ tình cảm, cuối cùng còn bồi thêm một cú xoa đầu thần thánh. Đây còn là đóa hoa cào lạnh trong nguyên tắc không vậy? Tối ngày hôm sau, Tạ Đình Uy đưa Nam Uyển Uyển về khu quân đội. Đoàn trưởng Tạ, anh đã về rồi. Nhiệm vụ lần này thuận lợi chứ? Anh không bị thương gì chứ? Nhưng Tạ Đình Uy chẳng thèm liếc nhìn cô ta lấy một cái. Anh ấy đích thân đỡ Nam Uyển Uyển xuống xe. Sắc mặt Bạch Cần Cần lập tức khó coi. Cô ta là ai? Tại sao lại cùng về với đoàn trưởng Tạ chứ? Mùi giấm chua nồng nặc quá nha Đình Uy. Nữ đồng chí này là ai vậy? Không giới thiệu một chút sao? Chỉ là người lạ thôi. Ô, hóa ra là vậy. Em thấy nữ đồng chí này gọi anh ngọt ngào như vậy. Cứ tưởng quan hệ giữa anh và cô ta không bình thường chứ. Nói bậy, vợ à, anh chỉ có quan hệ không bình thường với em thôi. Bạch Cần Cần nghe vậy như bị sét đánh ngang tai. Kiếp trước vào lúc này, Nam Uyển Uyển đáng lẽ đã phải đăng xuất từ lâu mới đúng. Mình không cam tâm. Mình biết rõ xu hướng phát triển của mấy chục năm tới. Mình mới là lựa chọn tốt nhất cho vị trí phu nhân tướng quân. Chào cô, tôi là Bạch Cần Cần, là quân y của đơn vị. Bạch Cần Cần giả vờ rộng lượng đưa tay ra, nhưng Nam Uyển Uyển chẳng thèm liếc nhìn cô ta lấy một cái. Cô trực tiếp khoác lấy cánh tay của Tạ Đình Uy. Tôi là Nam Uyển Uyển, vợ của Tạ Đình Uy. Con khốn này, Tạ Đình Uy là của mình. Sớm muộn gì tao cũng xử lý mày. Đoàn trưởng Tạ bình thường rất bận rộn, không có thời gian bầu bạn với cô đâu. Có việc gì cứ tìm tôi. Chồng à, ngày mai anh có bận không? Không bận. Vậy sáng mai cả nhà ba người chúng ta vào thành phố đi, để mua sắm thêm đồ nội thất và đồ dùng sinh hoạt nhé. Được thôi. Em thích ở kiểu nhà có sân vườn ấy, không muốn ở nhà lâu đâu. Được, anh đi làm đơn đăng ký ngay. Tức chết cô luôn, đồ đàn bà xấu xa. Con khốn này với cả thằng danh con kia đều đáng bay màu. Ha ha, Thiết Ngưu, thấy rồi chứ. Sau này chọn vợ nhất định phải tỉnh táo. Giống như loại tâm địa bất chính, biết do đối phương đã có vợ mà vẫn mặt dày sán tới như vậy thì có đẹp đến mấy cũng không được lấy. Chỉ đạo viên, anh yên tâm, loại phụ nữ đó chỉ thích người có quyền thế thôi, không thèm nhìn chúng lính quèn như bọn em đâu. Vậy cũng phải cẩn thận. Ngộ nhỡ người đó quân quá hóa liều, vừa được ai là vồ lấy người đó thì sao? Đến lúc đó anh muốn dứt cũng không được. Thật sao? Thế thì tôi phải cẩn thận rồi. Nam Uyển Uyển, chúng ta cứ chờ xem, tôi sẽ khiến cô biến đi ngay tối nay. Anh là vị tướng lạnh lùng chính trực, nhưng lại thủ tiết cả đời sau khi vợ mất. Kẻ trọng sinh nhắm vào quyền thế tương lai của anh, sau khi hụt tay lại quay sang hãm hại người vợ Tào Khang của anh. Không xong rồi, Bạch Cần Cần gọi điện tố cáo chị dâu có vấn đề về tác phong. Hiện tại người của ban kiểm tra đang trên đường tới ký túc xá rồi. Cô ta muốn đăng xuất rồi. Vừa mới đến đã gây hấn với tôi, coi tôi là của hồng mềm dễ nắn chắc. Có giỏi thì cứ đến đây. Trong từ điển của tôi chưa bao giờ có hai chữ sợ hãi. Nam Uyển Uyển, này Từ Chí Bằng, anh hùng hổ dẫn người đến ký túc xá của tôi, lại còn hung tợn với vợ tôi. Anh muốn làm gì? Đồng chí Quách, hay là để anh nói đi. Đại đoàn trưởng, có người tố cáo vợ anh là Nam Uyển Uyển tác phong không chuẩn mực, lối sống xa hoa lãng phí nghiêm trọng, cho nên Nam Uyển Uyển phiền cô mở hết hành lý ra để kiểm tra. Kiểm tra thì được, nhưng nếu sau khi kiểm tra xong phát hiện tôi không có vấn đề tác phong thì người tố cáo tôi phải công khai xin lỗi. Hơn nữa tôi yêu cầu đơn vị kỷ luật người đó. Thế này thì hơi quá đáng rồi đấy. Tôi vừa đến đơn vị đã bị người ta vu khống bôi nhọ vô căn cứ thế này. Tôi không thể chấp nhận được. Nếu đơn vị không quản, để mặc tôi bị người ta bắt nạt, tôi sẽ kiện lên trung ương. Tôi không tin nỗi oan của mình không có ai thụ lý. Đại đoàn trưởng, anh không quản vợ mình à? Cứ để cô ta làm loạn thế này sao? Nhưng Di Uyển Uyển nhà tôi nói cũng là ý của tôi. Hôm nay dù có phải cởi bỏ bộ quân phục này, anh cũng sẽ đưa Uyển Uyển đi đòi lại công bằng cho em ấy. Khá lắm chàng trai, có khí phách. Tô soái, sao ngài lại tới đây? Chuyện của con bé Uyển ta nghe nói rồi, Đình Uy con cứ yên tâm. Chuyện của con bé Uyển, lão già này sẽ đứng ra làm chủ. Trời đất, đây chẳng phải là vì lão soái Tô từng được báo chí đưa tin sao?
Còn có tư lệnh Hàn, sư đoàn trưởng Triệu, tham mưu trưởng Tần, đều đến để chống lưng cho vợ của đoàn trưởng Tạ kia. Nam Huyền Huyền này rốt cuộc có lai lịch thế nào? Này chị dâu, nghe nói nhà chị sau khi xuất ngũ sẽ đưa chị đến thành phố mới sinh sống hả? Ôi, còn sớm lắm. Tìm nhà ở nơi khác khó quá chừng. Mãi mà chẳng thấy căn nào ưng ý cả. Thuê nhà cứ dùng 58 đồng thành, vừa khỏe vừa tiết kiệm. Cực nhiều nguồn nhà, chủ nhà cho thuê trực tiếp, không mất phí trung gian, tiết kiệm được khối tiền. Thuê nhà hay đăng tin tìm khách, tôi đề xuất 58 đồng thành. Đúng là đã giúp tôi một bàn thua trông thấy. Con bé Uyển, cảm ơn con. Cảm ơn con đã cứu Tĩnh Vũ nhà ta. Tô soái, ngài khách sáo quá, chỉ là việc nhỏ thôi ạ. Tô soái, xin ngài hãy đứng ra làm chủ cho Uyển Uyển. Cô ấy vừa mới đến quân đội, đã vô duyên vô cớ, bị người ta vu khống là có vấn đề về tác phong, chẳng có chút bằng chứng đã chạy đến khám xét rầm rộ. Tư lệnh Hàn, quân khu của các anh nên chấn chỉnh lại cho đàng hoàng đi. Dám nghi ngờ mối lương duyên được lão lãnh đạo công nhận. Ai cho các người cái gan đó? Lương duyên trời định gì chứ? Tiểu Lưu, Tiểu Ngô, mang tấm biểu ngữ qua đây cho mọi người nhìn cho rõ. Mọi người thấy vậy, liền hít ngược một hơi khí lạnh. Hóa ra là bút tích của vị lão lãnh đạo đó. Bây giờ sự thật đã rõ ràng, vậy nên người đã tố cáo vợ tôi là ai? Có phải nên lôi ra đây, xin lỗi vợ tôi trước mặt mọi người không? Lam Tuấn Phi, đi đưa đồng chí Bạch tới đây. Rõ. Hừ, chắc giờ này Nam Huyền Huyền đã bị bắt rồi nhỉ. Lát nữa mình sẽ đi an ủi Tạ Đình Uy. Nhân cơ hội này khiến anh ấy yêu mình. Đồng chí Bạch, đi theo tôi một chuyến, thủ trưởng tìm cô. Thủ trưởng tìm tôi có chuyện gì? Cô đã làm gì mà còn không tự biết sao? Nhanh cái chân lên, đừng lề mề nữa. Tư lệnh và mọi người vẫn đang đợi đấy. Cô ăn nói với tôi kiểu gì thế hả? Tôi chính là phu nhân trung đoàn trưởng tương lai đấy. Rượu mời không uống lại muốn uống rượu phạt. Thủ trưởng, đã đưa người đến rồi. Sao lại có thể như vậy? Rõ ràng mình đã tố cáo Nam Huyền Huyền rồi mà. Tại sao cô ta lại không hề hấn gì? Bạch Cần Cần, cô dám vu khống người nhà quân nhân. Cô còn bịa đặt thông tin để tố cáo đồng chí Nam Huyền Huyền, cho đồng chí Nam Huyền Huyền vào quân đội. Biết bao nhiêu là ảnh hưởng xấu. Tôi không vu khống, phong cách sống của cô ta rõ ràng có vấn đề. Có giỏi thì để tôi tự mình kiểm tra hành lý của cô ta. Đúng là ăn nói hàm hồ. Nếu cô ta muốn kiểm tra thì cứ kiểm tra đi, để tránh sau này lại có kẻ đột nhiên tung tin đồn nói tôi có nghi vấn hưởng lạc tư bản chủ nghĩa. Nam Huyền Huyền nói xong liền mở vali ra, chỉ thấy bên trong toàn là đồ dùng hàng ngày và đồ ăn. Bạch Cần Cần lập tức ngớ người. Chuyện này sao có thể chứ? Bạch Cần Cần bị nghi ngờ tố cáo ác ý gây tổn hại nghiêm trọng đến danh dự và sự trong sạch của đồng chí Nam Huyền Huyền. Bây giờ hãy xin lỗi đồng chí Nam Huyền Huyền ngay lập tức. Tôi xin lỗi. Nói to lên tôi không nghe thấy. Đồng chí Nam Huyền Huyền, tôi xin lỗi. Tôi không nên ác ý phỉ báng cô, càng không nên khi chưa làm. Rõ ràng mọi chuyện đã tố cáo cô. Hy vọng cô đại nhân đại lượng tha lỗi cho tôi lần này. Hừ, cô cũng biết là mình ác ý à? Vậy cô lấy tư cách gì mà đòi tôi tha thứ? Xin lỗi, tôi không nên ác ý phỉ báng cô. Hy vọng cô đại nhân đại lượng tha lỗi cho tôi lần này. Cô cũng biết là mình ác ý à? Đã là cố tình làm vậy thì cô lấy tư cách gì mà đòi tôi tha thứ? Tôi đã xin lỗi rồi còn gì. Cô còn muốn thế nào nữa? Sao cái người này lại hẹp hòi như vậy chứ? Tôi chính là hẹp hòi như vậy đấy. Nếu mỗi người phạm lỗi chỉ cần một câu xin lỗi nhẹ nhàng, tôi không cố ý là có thể được tha thứ. Vậy thì còn cần công an để làm gì nữa? Hay là tôi trực tiếp vặn cái đầu của cô xuống, sau đó đứng trước cái đầu của cô mà nói lời xin lỗi, rằng tôi không nên lỡ tay quá nặng mà vẫn mất tiêu cái đầu của cô nhé. Cái miệng nhỏ này độc địa thật đấy, khiến mọi người không nhịn được mà cười bò. Bạch Cần Cần tức đến mức đầu bốc khói luôn. Nam Huyền Huyền rõ ràng là cố ý làm cho cô ta bẽ mặt trước đám đông, khiến cô ta bị mất mặt, xấu hổ không để đâu cho hết. Đoàn Đoàn thì hai mắt sáng lấp lánh, vô cùng ngưỡng mộ Nam Huyền Huyền. Mẹ giỏi quá, đỉnh thật đấy. Bình thường thôi, hạng 3 thế giới thôi mà. Lão Tạ vớ được vợ hiền thật đấy. Đúng rồi Lâu Cương, nghe nói sau khi xuất ngũ cậu định tới thành phố mới sống hả? Còn sớm lắm, tìm nhà ở nơi khác khó quá. Tìm mãi mà vẫn chưa thấy căn nhà nào ưng ý để thuê. Phải dùng 58, con mới an tâm mà lại tiết kiệm. Cực nhiều nguồn nhà, chủ nhà cho thuê trực tiếp, không có phí trung gian, tiết kiệm được khối tiền. Thuê nhà hay đăng tin, tôi đều chọn 58, com.
Đúng là giúp tôi một việc lớn rồi, Lan Tuấn Phi. Lưu Cương, đưa Bạch Cần Cần về đơn vị, nhốt vào phòng biệt giam. Cái gì? Nhốt biệt giam? Bạch Cần Cần sững sờ như sét đánh ngang tai. Không. Thủ trưởng, tôi không làm gì sai, ông không được nhốt tôi không phục. Mang đi, buông tôi ra, thả ra, tôi không nói sai. Nam Huyền Huyền vốn dĩ là tiểu thư tư bản. Thành phần của cô ta có vấn đề, đúng là ngoan cố. Bạch Cần Cần, cô làm sai không những không biết tự kiểm điểm, mà còn ở đây vu khống, phỉ báng, cố ý hãm hại. Đồng chí Nam Huyền Huyền, người vừa được trao tặng huân chương hạng nhất, người có đạo đức suy đồi thực sự, hãy báo cho viện trưởng bệnh viện quân y, đình chỉ mọi công tác của Bạch Cần Cần. Còn về hình thức kỷ luật, sẽ được quyết định sau khi họp bàn bạc. Rõ, mau đưa cô ta đi. Không thể nào. Sao có thể như vậy được? Nam Huyền Huyền sao có thể được trao tặng huân chương chứ? Kiếp trước rõ ràng không hề có những chuyện này. Bạch Cần Cần hoàn toàn ngây dại. Lúc bị kéo đi thậm chí còn quên cả phản kháng. Sau đó cả nhóm tới nhà sư trưởng Triệu, Cảnh Vũ. Lại đây với mẹ, để mẹ ôm con một cái nào. Mẹ, Đoàn đúng là đã gọi mẹ, nhưng người bé gọi lại là Nam Huyền Huyền. Mọi người lập tức ngẩn ngơ. Sao Cảnh Vũ lại gọi Huyền Huyền là mẹ? Cảnh Vũ từng bị thương ở đầu, ký ức trước kia mất sạch rồi. Huyền Huyền đã cứu thằng bé. Thằng bé theo bản năng coi Huyền Huyền là mẹ. Hóa ra là vậy, cháu nội tội nghiệp của bà. Tinh Vũ con chịu khổ rồi, đều là lỗi của mẹ. Con nhớ lời mẹ dặn con không? Mẹ và bà nội, nhớ con đến phát khóc rồi, con qua ôm họ đi. Bảo họ đừng khóc nữa nhé. Vâng, cục bột nhỏ ngoan ngoãn gật đầu. Thằng bé tiến về phía Vương Tĩnh và Tô Lạo Thái Thái. Mẹ, bà nội đừng khóc nha. Mẹ con nói khóc nhè là không xinh đâu. Được, không khóc. Bà nghe Tính Vũ, chúng ta không khóc. Tính Vũ của bà đây rồi. Cháu đang chờ đây. Bà không khóc nữa, cho cháu ôm bao lâu cũng được. Sau khi Đoàn nhận người thân xong, cả gia đình mới hoàn toàn yên tâm. Họ quay sang quan tâm đến Nam Huyền Huyền. Con bé Huyền à, sau này cháu có dự định gì chưa? Muốn tìm công việc thế nào cứ nói với ông nội Tô, ông sẽ nhờ người sắp xếp cho cháu. Nam Huyền Huyền nghe vậy liền quay sang nhìn Tạ Đình Uy. Vốn định hỏi ý kiến của anh ấy, ai ngờ ông nội Tô lại hiểu lầm. Cháu muốn làm công việc gì? Cứ nói thẳng ra đi. Nếu thằng nhóc Đình Uy không cho cháu đi làm, ông sẽ gọi điện cho ông nội nó ngay, để ông nội nó mắng cho một trận. Chỉ cần Huyền Huyền muốn đi làm, dù cô ấy làm gì cháu cũng ủng hộ. Tốt lắm chàng trai. Thế mới đúng chứ. Huyền Huyền, công việc ở bệnh viện quân khu thế nào? Nếu cháu thích, ông nội Tô sẽ chào hỏi viện trưởng một tiếng, sắp xếp cho cháu vào đó làm việc. Nếu không muốn vào bệnh viện thì chúng ta vào nhà máy. Và đó là một công việc gì đó nhẹ nhàng. Làm kế toán cũng khá nhàn đấy. Đại lầu bách hóa cũng được, việc nhẹ lương cao. Bảo chú Hai Tô của cháu lên phố mua cho cháu một chiếc xe đạp. Sau này đi làm, cháu cứ đạp xe đi là được. Nam Huyền Huyền nghe mà ngẩn người. Hóa ra công việc cũng có thể lựa chọn như vậy sao? Đây đúng là rơi vào hũ mặt rồi. Nhưng cuối cùng, cô vẫn từ chối. Cảm ơn ý tốt của mọi người. Chỉ là tạm thời cháu vẫn chưa có ý định đi làm. Em định sẽ cùng với Đình Vi sinh một đứa con. Chúng ta đã kết hôn hơn nửa năm rồi. Nếu không tranh thủ có con, người ngoài sẽ lại lời ra tiếng vào mất. Tạ Đình Uy nghe vậy, cơ thể bỗng chốc khựng lại. Huyền Huyền thực sự bằng lòng sinh con cho anh sao? Những người khác lại hiểu lầm. Này Đình Uy, có phải cậu gây áp lực cho con bé Huyền không đấy? Vợ chồng trẻ muốn có con là chuyện tốt mà. Huyền Huyền, bà Tô ủng hộ cháu. Thằng nhóc Đình Uy sức khỏe rất tốt. Ta thấy sức khỏe của cháu cũng không tệ. Hai đứa đừng nói là sinh một đứa, sinh 10 hay 8 đứa cũng không thành vấn đề. Nam Huyền Huyền nghe xong, xấu hổ đỏ bừng mặt, vội vàng chào tạm biệt mọi người. Tạ Đình Uy thì tâm trạng đang rất tốt, suốt dọc đường đều nở nụ cười, suýt chút nữa dạ cho mấy cậu lính mới bay màu. Vị sĩ quan vốn lạnh lùng như băng, từ khi nghe vợ nói muốn sinh con cho mình, nụ cười trên môi không tài nào giấu nổi, suýt chút nữa dạ cho mấy cậu lính mới bay màu. Trời ơi, trung đoàn trưởng của chúng ta đang cười kìa. Còn cười một cách xuân tình phơi phới nữa. Đây có còn là vị trung đoàn trưởng mặt lạnh của chúng ta không? Con phải nói sao? Có cô vợ đẹp hơn tiên thế kia ở bên cạnh, dù là tảng băng thì cũng tan chảy thành nắng ấm thôi.
Chị dâu của chúng ta xinh đẹp thật đấy. Chỉ tiếc là đóa hoa nhài lại cắm trên tảng băng. Chị dâu thiệt thòi quá rồi, nghe thấy mọi người nói vậy. Tạ Đình Uy lập tức đanh mặt lại, các cậu rảnh rỗi quá nhỉ. Tất cả chạy 10 vòng quanh sân tập. Này lập tức cho tôi. Đám đông sợ hãi giải tán, chạy thục mạng trên sân. Nam Uyển Uyển chỉ thấy buồn cười. Họ có vẻ rất sợ anh, chỉ cần em không sợ anh là được. Sau đó Tạ Đình Uy đưa cô đi chọn nhà ở khu gia đình. Nam Uyển Uyển vừa nhìn đã ưng ngay. Một căn nhà có sân vườn, đằng kia vẫn còn vài chỗ trống nữa. Nếu em không thích, anh sẽ đưa em sang đó xem thử. Không cần đâu, cứ chốt ở đây đi, Uyển Uyển. Em không cần phải gượng ép bản thân, không thích thì nhất định phải nói ra. Có được câu nói này của anh. Nam Uyển Uyển cũng không khách sáo nữa. Em muốn dỡ nó ra để sửa một nhà vệ sinh riêng, kiểu có cả phòng tắm vòi sen ấy. Sau đó lắp hệ thống sưởi bên trong. Như vậy sau này trời lạnh đi tắm sẽ không bị lạnh nữa. Đều nghe theo em, bất kể Nam Uyển Uyển nói gì. Tạ Đình Uy đều cưng chiều đồng ý. Đột nhiên anh nắm lấy bàn tay nhỏ của Nam Uyển Uyển. Còn gì cần sửa sang lại nữa không? Con muốn cải tạo lại cả anh nữa. Đoàn trưởng Tạ có cho cải tạo không? Nam Uyển Uyển chiêu xong là chạy mất. Tạ Đình Uy đứng hình mất 5 giây rồi vội vàng đuổi theo. Một lát sau, hai người mới vui vẻ tiếp tục sửa sang căn phòng. Đây là bản vẽ cải tạo sân nhỏ em vừa vẽ xong. Được, muốn sửa thế nào cũng chiều theo ý em. Sau đó hai người đến thôn tìm thợ mộc đặt đồ gỗ. Ông nội ơi, anh Tạ, chú Tạ dẫn theo một chị, trông xinh đẹp tuyệt trần luôn. Đến nhà mình rồi ạ. Đoàn trưởng Tạ mau vào nhà ngồi, thợ Mạnh. Vợ tôi muốn đặt làm một bộ đồ gỗ. Tôi đưa cô ấy qua xem thử, thợ Mạnh. Ông xem bản thiết kế này xem có làm được không? Mấy ngày thì xong à? 12 ngày là xong, cô bé, nét vẽ của cô tốt thật đấy. Tôi làm thợ mộc mấy chục năm rồi, mà bản vẽ mẫu vẫn còn sơ sài lắm. Ông quá khen rồi, thợ Mạnh, ông tính tiền công đi ạ. Hai người đưa 23 đồng là được. Cháu gửi trước 5 đồng tiền cọc, số còn lại đợi lúc qua lấy đồ cháu sẽ gửi ông nốt. Được, không vấn đề gì. Sau đó hai người quay về ký túc xá. Tạ Đình Uy liền nộp hết gia tài của mình lên. Nam Uyển Uyển nhìn rõ số không trên sổ tiết kiệm. Cả người đều sững sờ. 5.000 đồng. Sao lại có nhiều tiền như vậy? Một phần là tiền lương của anh. Ngoài ra vì đã nhập ngũ 9 năm, mỗi tháng còn có thêm 15% phụ cấp. Phần lớn là tiền thưởng nhiệm vụ mấy năm nay. Đơn vị thưởng cho anh. Anh tham gia hầu như đều là những nhiệm vụ mật, có độ khó cực kỳ cao. Lần nào trước khi đi làm nhiệm vụ cũng phải viết di chúc. Lần nguy hiểm nhất, suýt chút nữa là đã không thể tỉnh lại, nên tiền thưởng tương ứng cũng rất cao. Nam Uyển Uyển nghe vậy thì đau lòng cho Tạ Đình Uy vô cùng. Em biết anh yêu quân ngũ, em sẽ không ngăn cản anh đi làm nhiệm vụ. Nhưng em chỉ có một yêu cầu duy nhất. Dù trong hoàn cảnh nào cũng nhất định phải sống. Cho dù có tàn phế tay chân, chỉ cần còn một hơi thở để trở về đơn vị, em đều sẽ cứu sống được anh. Anh tin em, được, anh hứa với em. Sau này đi làm nhiệm vụ, nhất định sẽ sống sót trở về gặp em, dù có phải đăng xuất, cũng phải đợi gặp được em rồi mới hẹo. Phi phi phi. Phi phi phi, được, đều nghe theo Uyển Uyển. Ngày hôm sau, hai người tiễn biệt Đoàn Đoàn đang quyến luyến không rời. Sau khi chia tay nhà Tô Soái, lại gọi điện thoại cho ông bà nội của Tạ Đình Uy. Kiếp trước Nam Uyển Uyển chưa từng tiếp xúc với người nhà họ Tạ, làm họ đau lòng. Kiếp này, cô muốn hiếu thảo với họ thật tốt. Tối hôm đó, Tạ Đình Uy lại chạy đến ký túc xá của Lam Tuấn Phi để chen chúc cùng cậu ta. Tôi nói này lão Tạ, anh và chị dâu là vợ chồng hợp pháp mà, sao vậy hả? Sao anh cứ nhất định phải chiếm ký túc xá của tôi? Cậu tưởng tôi không muốn sao? Tôi chỉ sợ mình không kìm lòng được. Lam Uyển Uyển sợ hãi thì sao? Dù sao thì thời gian cũng đã qua rồi, chờ thêm nửa tháng nữa thì có sao? Cái đồ độc thân như cậu thì hiểu cái gì? Để sớm có con với vợ mình. Những ngày sau đó Tạ Đình Uy đi sớm về khuya mỗi ngày, kéo theo Lam Tuấn Phi đến chân núi vận chuyển đá và bùn đất. Cùng lúc đó, Nam Uyển Uyển cũng dậy thật sớm, dùng nước linh tuyền trong không gian và dược liệu để chế dược hoàn. Uyển Uyển em dậy chưa? Anh mang bánh bao thịt và cháo cho em đây. Em dậy rồi. Đây là dược hoàn em đã chế biến ở nhà trước đó, có thể điều dưỡng những vết thương cũ trong người anh. Có dám ăn không? Tạ Đình Uy ngẩn người một lát, liền không chút do dự đem viên thuốc bên cạnh miệng, nuốt ngay vào bụng. Giây tiếp theo liền cảm thấy vùng bụng ấm nóng, cơ thể bỗng chốc trở nên nhẹ nhõm hơn nhiều. Anh không sợ là thuốc độc sao? Anh tin em, nếu thật sự là thuốc độc thì anh cũng cam lòng. Lọ này anh hãy mang theo bên mình nhé. Bên trong còn có 99 viên nữa, mỗi ngày 3 bữa sáng trưa tối, mỗi bữa một. Đợi anh dùng hết, em sẽ lại đưa thêm cho anh. Sau đó Nam Uyển Uyển muốn trồng ít rau ở trong sân. Lúc ra ngoài mua hạt giống, cô đột nhiên nghe được một tin tức. Bách Cần Cần đã bị đuổi việc.
mà nguyên nhân lại khiến người ta nghe xong không nhịn được, mà bật cười thành tiếng. Vị sĩ quan mặt lạnh si tình vợ mình. Sau khi vợ mất sớm, anh đã thủ thân suốt đời. Người nữ trọng sinh sau khi biết được cốt truyện, bèn tìm mọi cách để nịnh bợ anh, còn cố ý hãm hại vợ của anh. Lần này đã hoàn toàn chọc giận vị sĩ quan mặt lạnh rồi. Chị dâu, chị vẫn chưa biết đâu nhỉ? Bách Cần Cần bị quân đội khai trừ rồi. Biết lý do khai trừ cô ta là gì không? Có mấy tội trạng lận đó. Thông báo đã được dán lên hết rồi. Nói cô ta khô môi múa mép, vu khống quân quyến, ác ý phỉ báng người có công. Tổng hợp tội danh, phạt khai trừ quân tịch. Còn có một điều nữa. Nói tới đây, Chu Hồng Anh có chút ấp úng. Nam Huyền Huyền nhất thời thấy tò mò. Còn một điều gì nữa mà khó nói ra vậy? Chị dâu, em nói ra chị đừng có cười nha. Thật ra điều nổi bật nhất trên thông báo đó, nó là Bạch Cần Cần nhiều lần quấy rối trai nhà lành, có ý đồ xấu với Tạ đoàn trưởng hành sáu này, đã gây ra cho Tạ đoàn trưởng những tổn thương tâm lý và tinh thần rất nghiêm trọng. Nam Huyền Huyền nghe xong không nhịn được cười thành tiếng. Không cần nghĩ cũng biết, tội danh này là do ai viết rồi. Trai nhà lành ư? Sao Tạ Đình Uy lại nghĩ ra được mấy chữ này nhỉ? Vậy giờ anh ấy ở đâu? Vẫn bị nhốt trong phòng giam chưa được thả sao? Hay là đã rời khỏi quân đội rồi? Chắc là vẫn còn ở trong phòng giam chưa ra đâu. Cùng lúc đó, tại phòng giam quân đội, Bách Cần Cần liên tục đòi gặp lãnh đạo quân đội. Tôi nói lại lần nữa, tôi muốn gặp thủ trưởng. Tôi có chuyện rất quan trọng muốn báo cáo. Ngoài mấy vị thủ trưởng ra, ai tới tôi cũng không nói. Kiếp trước cô ta từng đọc được một bản tin. Ở một nơi nào đó vùng biên giới có chôn giấu một lô đồ cổ mà người nước Anh đào chưa kịp mang đi, bao gồm đồ sứ và vàng bạc. Nếu cô ta đem tin tức này tiết lộ sớm cho cấp trên, vậy thì việc cô ta bị khai trừ quân tịch sẽ có bước ngoặt. Mau đi báo cáo đi. Trễ này tình báo quan trọng. Các anh có gánh nổi hậu quả không? Lính gác thấy phiền không chịu nổi, đành phải lên báo cáo với cấp trên. Đồng chí Bạch nói cô ta có chuyện rất quan trọng, muốn báo cáo trực tiếp với đồng chí thủ trưởng. Còn nói nếu chúng tôi làm trễ nải tình báo thì hãy cẩn thận cái đầu của mình. Đến quân khu tìm tư lệnh và tham mưu trưởng Tần, mời họ qua phòng biệt giam một chuyến. Còn có trung đoàn trưởng Tạ, gọi luôn anh ta đi cùng. Để tôi nghe thử xem Bách Cần Cần có thể nói ra tình báo quan trọng gì. Rất nhanh, mấy người họ đã đến phòng biệt giam. Bách Cần Cần, cô làm loạn lâu như vậy, gọi chúng tôi đến đây, rốt cuộc là muốn nói gì? Tôi biết, ở một nơi tại biên giới có chôn giấu một lô đồ cổ gốm sứ mà người nước Anh đào chưa kịp mang đi, cùng với rất nhiều tiền bạc và tài sản. Chỉ riêng Đại Hoàng Ngư đã có hơn 2 triệu lượng. Mọi người nghe xong ai nấy đều kinh ngạc tới mức không thốt nên lời. Nhưng Tạ Đình Uy lại không tin lấy một chữ. Bách Cần Cần, cô có biết hậu quả của việc theo dệt tin giả là gì không? Trung đoàn trưởng Tạ yên tâm, từng lời tôi nói đều là thật và có giá trị. Nếu không tin, các người có thể báo cáo lên trên để lãnh đạo cấp cao cử người đi xác minh. Chúng tôi đương nhiên sẽ xác minh. Nhưng biên giới tỉnh Vân xa xôi như vậy, một người phụ nữ như cô làm sao biết được chuyện này? Bách Cần Cần lập tức bị hỏi cứng họng. Cô ta đương nhiên không thể nói mình trọng sinh về, chỉ đành tùy tiện bịa ra một lý do. Tôi vô tình nghe lén được cuộc trò chuyện của hai tên trộm. Chúng bảo ở biên giới chôn rất nhiều báu vật, đợi khi có cơ hội sẽ đào chúng lên. Như vậy là chúng sẽ phát tài to. Thế tại sao lúc đó cô không báo cáo, mà phải đợi đến tận bây giờ mới nói? Ánh mắt của Tạ Đình Uy ngày càng sắc lẹm. Bách Cần Cần bị anh nhìn đến mức tim gan run rẩy. Lúc đó tôi sợ quá mà, tôi nhất thời quên mất, vừa mới đột nhiên nhớ ra thôi. Tốt nhất là như vậy, nếu không thì cô cứ đợi bóc lịch đi. Nếu những gì cô nói là sự thật, lãnh đạo cấp trên sẽ không để cô chịu thiệt đâu. Trông chừng cô ta. Đình Uy, cậu nên chuẩn bị tâm lý đi. Nếu những gì Bạch Cần Cần cung cấp là thật, thì việc cô ta bị khai trừ sẽ có chuyển biến. Dù sao thì Long Quốc đang trong thời kỳ kinh tế và vật tư cực kỳ thiếu thốn. Nếu số lượng lớn vàng bạc châu báu đáng kinh ngạc này là thật, thì những lỗi làm trước đây của Bạch Cần Cần hoàn toàn có thể lấy công chuộc tội. Đây đều là lời nói một phía của Bạch Cần Cần. Những gì cô ta vừa nói, tôi một chữ cũng không tin. Dù sao thì cũng phải báo cáo việc này lên trên đã. Thật hay giả thì cấp trên tự nhiên sẽ cử người đi xác minh. Đình Uy, cậu về nói với Uyển Uyển một tiếng, để cô ấy còn biết đường mà tính. Tạ Đình Uy đầy vẻ buồn bực quay về ký túc xá, nhưng lại không biết nên mở lời chuyện này thế nào. Nam Huyền Huyền thấy vậy thì thót tim hỏi, có chuyện gì thế? Có phải ở đơn vị xảy ra chuyện gì không? Huyền Huyền,
Bạch Cần Cần cô ta đã cung cấp cho lãnh đạo một địa chỉ và nói rằng ở đó có chôn giấu kho báu mà người nước Hoa năm xưa bại trận, không kịp mang theo khi tháo chạy. Số lượng rất lớn. Nếu tình hình đúng như vậy, thì cô ta sẽ không bị khai trừ nữa. Ai ngờ khi nghe anh nói vậy, Nam Uyển Uyển không những không tức giận, mà còn bật cười thành tiếng. Em đã nói rồi mà. Nam Uyển Uyển, em xuyên không tới đây chính là để khắc chế nữ chính trùng sinh Bạch Cần Cần này. Kẻ trọng sinh muốn kết hôn với anh sĩ quan lạnh lùng. Sau khi âm mưu hãm hại vợ anh bị bại lộ, còn định dùng thông tin kiếp trước để lập công, nhưng không biết vợ của anh sĩ quan là người xuyên không tới. Đến đây là để trị kẻ trọng sinh như Tạ Đình Uy, anh có tin em không? Anh đương nhiên là tin em rồi. Vậy tốt. Tiếp theo đây bất kể em nói gì, anh nhất định phải bình tĩnh. Em hỏi anh, chỗ giấu kho báu mà cô ta nói có địa chỉ cụ thể hay không? Cô ta chỉ nói là ở hướng Tây vùng biên giới. Nam Uyển Uyển nghe xong là hiểu ngay. Bạch Cần Cần ngay cả phương hướng cũng nhầm rồi. Địa chỉ trên bản tin mà cô ta xem ở kiếp trước thực chất là do cấp trên cố ý tung ra để đánh lạc hướng tai mắt của kẻ địch. Vậy nếu như nói em biết thì sao? Cái gì cơ? Uyển Uyển, em nói thật sao? Em không đùa với anh đâu Tạ Đình Uy. Em thực sự biết đấy. Địa chỉ là núi Nhiêu Sơn ở biên giới tỉnh Vân. Nếu em đã biết thì việc tìm kho báu cũng khá tốn thời gian. Hay là chúng ta đến núi Nhiêu Sơn thuê nhà trước, xem tình hình bên đó thế nào đã. Chỉ là bây giờ tìm nhà có vẻ không dễ lắm. Cũng may bạn em đã mách. So sánh qua mấy nền tảng, thuê nhà thì vẫn phải dùng 58 đồng thành. Vừa an tâm lại vừa tiết kiệm. Hiện đang có lễ hội thuê nhà đầu năm, nhà tốt đang chờ bạn. Có cơ hội hưởng ưu đãi cực thấp cho căn hộ tuyển chọn. Thuê nguyên căn hay ở ghép đều có đủ. Thuê nhà hay tìm phòng, tôi đề xuất 58 đồng thành. Đây đúng là giúp chúng ta một việc lớn mà. Vậy khi nào chúng ta xuất phát? Nam Uyển Uyển vừa nói, vừa vẽ tấm bản đồ ra. Sau đó khoanh một vòng đỏ lên vị trí giấu kho báu. Tạ Đình Uy không chút do dự mà lựa chọn. Tin tưởng em, Bạch Cần Cần của nhiên đang nói dối. Lúc trước khi cô ta nói những lời đó anh đã thấy nghi ngờ rồi. Không ngờ gan cô ta lại lớn như vậy. Ngay cả lãnh đạo quân đội cũng dám lừa. Thực ra cô ta cũng không hẳn là lừa các anh. Chỉ là cô ta không biết địa chỉ thực sự mà thôi. Tạ Đình Uy, anh không thấy tò mò sao? Ta là một thiên kim nhà tư bản, vốn dĩ cửa lớn không ra, cửa nhỏ chẳng làm sao lại biết được những chuyện này chứ. Thậm chí ngay cả bản đồ lộ trình chi tiết cũng có thể vẽ ra một cách chính xác không sai một ly. Thực ra lúc này anh hoàn toàn có thể tóm ta lại. Không được nói bậy Uyển Uyển. Bất luận là em làm cách nào mà biết được, anh cũng sẽ không bao giờ làm điều gì tổn thương em. Vĩnh viễn không bao giờ. Được, đợi sau này ta sẽ nói lý do cho anh. Có điều, nếu anh không vượt qua được thử thách của ta, thì có lẽ cả đời này anh cũng sẽ không biết được đâu. Anh nhất định sẽ nỗ lực để khiến em hài lòng, để tránh việc Bạch Cần Cần sau này lại dùng thủ đoạn tương tự để gây chuyện. Nam Uyển Uyển dứt khoát viết ra tất cả các mạch khoáng và vị trí các mỏ dầu, cắt đứt hoàn toàn mọi đường lui của Bạch Cần Cần. Tạ Đình Uy thấy vậy thì sững sờ. Uyển Uyển, những thứ này đều là thật sao? Đều là thật cả. Em đợi anh ở ký túc xá, anh đi quân khu một chuyến, sau đó sẽ tới nhà ăn lấy cơm về ngay. Tạ Đình Uy nhanh chóng ghi nhớ những địa chỉ này vào đầu. Sau đó không chút do dự đốt toàn bộ bản vẽ thành tro bụi. Uyển Uyển, em yên tâm, chuyện hôm nay chỉ có em biết anh biết. Bước ra khỏi cửa này sẽ không có người thứ ba hay biết. Sau đó Tạ Đình Uy trực tiếp đi tìm tư lệnh quân khu. Thủ trưởng, chẳng phải anh đã về ký túc xá rồi sao? Sao vậy? Chẳng lẽ là vợ anh nghe chuyện của Bạch Cần rồi tìm anh gây sự sao? Không phải, tôi đột nhiên nghĩ tới một số vấn đề nên đặc biệt tới tìm ngài. Có chuyện gì? Ngồi xuống nói đi. Về những chuyện mà Bạch Cần đã nói, sau khi về phòng tôi đã phân tích lại một lượt. Tôi cho rằng Bạch Cần đang nói dối. Cô ta căn bản không biết vị trí kho báu ở đâu. Tôi nghi ngờ hướng này mới là địa chỉ thực sự của kho báu. Tạ Đình Uy trải bản đồ ra, chỉ vào vị trí của núi Nhiêu Sơn, sau đó liền đem những suy đoán và phân tích của mình kể ra. Từng câu từng chữ đều không hề có bóng dáng của Nam Uyển Uyển. Tư lệnh Đàm lập tức khẩn cấp báo cáo lên cấp trên. Rất nhanh phía trên đã phái người đến biên giới khảo sát để xác thực tính chân thực của việc này. Thế là ngay trong lúc Tạ Đình Uy và Nam Uyển Uyển đang đêm động phòng hoa trúc, những ngày mặn nồng tình cảm nồng thắm, kết quả khảo sát đã nhanh chóng có rồi. Tốt quá, tôi sẽ xử lý ngay. Đồng chí Trần cứ yên tâm, chuyện này quân doanh chúng tôi nhất định sẽ làm tốt. Xin thủ trưởng cứ yên tâm. Lão Hàn thủ trưởng vừa mới nói gì vậy? Có phải kết quả khảo sát đã có rồi không? Đúng vậy, Bạch Cần đã nói dối. Hướng phía Tây chẳng khảo sát được cái gì cả. Ngược lại, vị trí mà Tạ Đình Uy phân tích quả nhiên đầy rẫy những kho báu của nước Anh đào chưa kịp tẩu tán năm đó.
Số lượng cực kỳ lớn. Tạ Đình Uy lần này đã lập công lớn rồi. Cái cô Bạch Cần Cần này to gan thật đấy. Đâu chỉ là to gan, phải gọi là gan bằng trời rồi. Vốn dĩ cô ta chỉ bị khai trừ quân tịch. Giờ qua một hồi gây rối này, phải đối mặt với ít nhất 5 năm bóc lịch. Tiểu Ngô, đến trung đoàn tìm Tạ đoàn trưởng, bảo cậu ấy đến phòng biệt giam gấp. Sau đó một nhóm người đi đến phòng biệt giam, thông báo kết quả khảo sát cho Bạch Cần Cần. Đến nước này rồi, đồng chí Bạch Cần Cần, cô còn gì để giải thích không? Không thể nào. Chuyện này không thể nào. Chắc chắn là các người nhầm rồi, chắc chắn là vậy. Bạch Cần Cần cả người đờ đẫn, rõ ràng. Kiếp trước trên báo chí và đài phát thanh đều đưa tin. Sao có thể là giả được chứ? Tạ Đình Uy, có phải là anh làm không? Anh cố ý bảo lãnh đạo nói như vậy đúng không? Tại sao anh lại đối xử với tôi như thế? Tạ Đình Uy, tại sao anh lại đối xử với tôi như vậy? Rõ ràng tôi đã lập công. Tại sao anh lại che giấu sự thật? Có bệnh thì đi mà chữa, bệnh viện tâm thần hợp với cô đấy. Nếu không thì đập đi xây lại luôn cho rồi. Cô nói tôi che giấu công lao của cô. Cô có cái công lao quái gì mà đáng để tôi che giấu? Cô tưởng mình là sâu dưới rãnh nước, cóc dưới ruộng à? Thổi vang xa vạn dặm. Cô. Bạch Cần Cần bị anh ta mắng cho cứng họng, suýt nữa thì không thở nổi, chỉ thấy đau nhói tận tim can. Kể từ khi Trọng Sinh quay lại, người đàn ông mà cô ta một lòng muốn gả, lại xem cô ta như sâu bọ cóc nhái. Còn gì mỉa mai hơn thế này không? Còng cô ta lại trước, đợi các đồng chí bên công an đến, khi bàn giao người cho đồn công an địa phương. Khi người cảnh vệ cầm còng tay tiến lại gần, cảm xúc của Bạch Cần Cần ngay lập tức sụp đổ hoàn toàn. Cô ta nhìn Tạ Đình Uy với ánh mắt u ám, nụ cười hung tợn và điên cuồng. Ha ha ha. Anh tưởng Nam Uyển Uyển thật sự nghĩ thông suốt muốn ở bên anh sao? Nếu không phải cô ta sợ cấp trên thanh trừng nhà mình, thì tuyệt đối không thèm nhìn anh lấy một cái đâu. Tạ Đình Uy, anh đúng là đồ ngốc. Nam Uyển Uyển căn bản không hề thích anh. Cô ta có đâm đầu mà đi, hay ra đường bị xe đè mà đăng xuất. Bạch Cần Cần lời còn chưa dứt, đã bị Tạ Đình Uy tác động vật lý văng vào tường, ngã xuống đất đến mức bò không nổi. Mọi người xung quanh kinh ngạc đến mức rớt cả hàm. Đình Uy, không phải anh thường không đánh phụ nữ sao? Dám nguyền rủa Uyển Uyển nhà tôi, bất kể là nam hay nữ, đều xử lý tất. Giữa thanh thiên bạch nhật, chú ý ảnh hưởng một chút. Tham mưu trưởng tề, chuyện nhà ở, cho đội đào kho báu ở Nghiêu Sơn giải quyết chưa? Bây giờ tìm phòng có vẻ không dễ lắm. May mà bạn tôi chỉ cho mấy nền tảng. Thuê nhà cứ phải lên 58 đồng thành mới yên tâm và rẻ. Đang mùa hội thuê nhà đầu năm, phòng xịn ưu tiên người tới trước. Còn có cơ hội nhận chiết khấu hời và căn hộ tuyển chọn. Thuê nguyên căn, ở ghép hay chính chủ đều có đủ. Thuê nhà hay đăng tin, tôi đề cử 58 đồng thành. Đúng là đã giúp chúng tôi một tay rồi. Vậy xử lý xong ở đây chúng ta sẽ xuất phát. Báo cáo thủ trưởng, Bạch Cần Cần nguyền rủa vợ tôi, còn cố ý ly gián tình cảm vợ chồng tôi. Hành xáo này cực kỳ tồi tệ. Tôi đề nghị tăng thêm tội danh cho cô ta, phạt cô ta bóc lịch thêm vài năm nữa. Thủ trưởng, tâm hồn tôi bị tổn thương nghiêm trọng. Giờ tôi phải về nhà nghỉ ngơi. Chiều nay tôi sẽ đến phòng biệt giam trình diện đúng giờ. Cút nhanh lên cho tôi. Thằng danh này suốt ngày chẳng biết hiếu kính người lớn gì cả. Không lâu sau, Bạch Cần Cần đã bị các đồng chí công an đưa đi rồi. Lần này cô ta ít nhất cũng phải bóc lịch từ 5 đến 10 năm. Nam Uyển Uyển khi nghe được tin này cũng không có cảm xúc gì đặc biệt. Ngày hôm sau, cô cùng các chị vợ quân nhân là Chu Hồng Anh, là Mai cùng nhau lên núi hái rau dại. Chỉ là bọn họ đi hơi muộn. Rau dại ở dưới chân núi đã bị người khác hái sạch cả rồi. Nam Uyển Uyển liền quyết định đi sâu vào trong một chút. Chu Hồng Anh và La Mai tuy có chút sợ hãi, nhưng vẫn quyết định đi cùng cô. Những người khác lại bắt đầu mỉa mai trân chọc cô. Chu Hồng Anh với La Mai hôm nay bị làm sao thế nhỉ? Đầu óc có vấn đề à? Dẫn theo một cô tiểu thư đại cấp vào rừng sâu, không muốn sống nữa sao? Trong rừng sâu đó có gấu mù với lợn rừng đấy. Đúng là không biết tự lượng sức mình. Hừ, cứ đợi đấy, lát nữa mà xảy ra chuyện gì thì cho bọn họ biết mặt. Mồm thối thì về mà gặm đế dày đi. Đừng có ở đây mà lải nhải, tôi thấy buồn nôn lắm. Nam Uyển Uyển liền dẫn hai người họ vào rừng sâu. Vừa đi được một lúc đã thấy một bãi nấm bụng dê lớn. Ba người lập tức vừa ngạc nhiên vừa vui sướng. Chị dâu, vận may của chị đúng là tốt quá đi. Chuyến này đi đúng là bỏ công mà. Hai đứa em hôm nay được hưởng sái từ chị rồi. Ba người vừa mới hái sạch toàn bộ chỗ nấm bụng dê đó. Đi thêm vài bước lại gặp ngay một con gà rừng đang ấp trứng. Nhìn kìa, trong tổ đó có nhiều trứng gà quá. Tiếc là gà rừng khó bắt, nó lại còn biết bay.
Chúng ta có gặp thì cũng chịu chết thôi. Lời cuối cùng của cô ấy còn chưa kịp thốt ra, đã thấy con gà rừng trong tổ đã bị đánh cho ngất xỉu rồi. Là Nam Huyền Huyền dùng đá bắn trúng nó. Hai người họ lập tức đứng hình vì kinh ngạc. Chị dâu, chị thực sự quá đỉnh luôn. Chúng ta phát tài rồi. Tổ này có tận 15 quả trứng gà rừng lận. Con gà này cũng phải nặng hơn 3 cân đấy. Thế thì tốt quá rồi. Về nhà mấy nhà chúng ta chia nhau. Sẽ có một bữa ăn ngon rồi đây. Ngay lúc này, cách đó không xa bỗng vang lên những tiếng động lạ. Chu Hồng Anh và La Mai sợ đến mức run cầm cập. Là lợn rừng, nghe tiếng thì không chỉ có một con đâu. Vậy giờ chúng ta phải làm sao đây? Hai người về bộ đội gọi người đi, bảo họ mau chóng đến đây khiêng lợn rừng. Tôi ở lại đây. La Mai, cô mau về gọi người đi. Đi tìm đoàn trưởng Tạ, bảo họ mau vào rừng sâu cứu người. Được. Vậy mọi người trốn cho kỹ, đừng ra ngoài, tôi sẽ về ngay. La Mai vừa rời đi chưa được bao lâu, 3 con lợn rừng béo mầm đã lao ra. 3 con lợn rừng, chị dâu ơi, chúng ta xong. Đời rồi, thế này là không cho chúng ta đường sống mà. Chu Hồng Anh sợ đến mức sắp khóc luôn rồi. Nhưng Nam Huyền Huyền lại sáng rực cả mắt. Nước miếng chảy ròng ròng, nhiều thịt quá. Ta muốn ăn thịt, thịt lợn rừng nướng. Thấm nước mũi luôn. Hồng Anh, chị trốn cho kỹ, tôi ra xử lý chúng. Nói xong, Nam Huyền Huyền nhảy vọt ra ngoài, lao thẳng đến trước mặt con lợn rừng to nhất. Vung dụng cụ trong tay lên, tác động thẳng vào chỗ hiểm, con lợn rừng ngã gục ngay tại chỗ. 2 con lợn rừng còn lại thấy vậy liền bị chọc giận hoàn toàn, nhắm vào Nam Huyền Huyền mà điên cuồng lao tới tấn công. Nam Huyền Huyền sai tay xử lý vào cổ một con lợn rừng, nhưng cô không thể tránh được đòn tấn công của con còn lại. Đại tiểu thư lần đầu lên núi đã một mình đấu với 3 con lợn rừng, lại còn suýt bị lợn rừng làm bị thương. Tráng sĩ quan mặt lạnh sợ đến mức hồn siêu phách lạc. Huyền Huyền, em thế nào rồi? Có bị thương không? Em không sao, không bị thương mà. Anh đừng giận có được không? Lúc này Tạ Đình Uy mới thở phào nhẹ nhõm. Anh vẫn còn sợ hãi, ôm chặt Nam Huyền Huyền vào lòng. Mọi người chạy đến sau đó không khỏi ngay người, giữa thanh thiên bạch nhật, hai người tém tém lại đi. Đình Uy, thả em xuống đi. Mọi người đang nhìn kìa, mặc kệ họ. Ai thích nhìn thì cứ nhìn. Mấy con lợn rừng này xử lý sao đây Huyền Huyền? Lợn rừng là con mồi lớn, thuộc về tập thể, không được mang hết về nhà đâu. Ta chỉ lấy con to nhất thôi. Nhà chúng ta có bao nhiêu là người mà. Hơn nữa chúng ta còn phải mời khách ăn cơm nữa, được chứ? Đều nghe theo em. Còn có La Mai và Chu Hồng Anh đã đi vào núi cùng em. Lúc chia thịt hãy chia cho hai nhà họ thêm vài cân nhé. Được, em quyết định hết. Còn gì nữa không? Còn cái cuối cùng. Nam Huyền Huyền vừa nói, vừa liếc nhìn những người vợ quân nhân đang nói mỉa mai. Cô khinh bỉ cười lạnh một tiếng. Số thịt này chỉ để dành cho anh em trung đoàn 1 của chúng ta ăn thôi. Các đoàn khác không được. Nếu họ muốn ăn thì hãy để vợ nhà họ tự mình vào rừng mà săn. Vừa dứt lời, những bà vợ quân nhân đang hả hê kia lập tức trở nên khó coi. Tạ Đình Uy lại chẳng thèm nhìn họ lấy một cái. Lam Tuấn Phi, những gì chị dâu cậu nói đều nghe rõ rồi chứ. Đưa heo rừng về đơn vị bàn giao cho nhà bếp để cải thiện bữa ăn cho anh em. Người nhà trung đoàn 1 mỗi hộ được 1 cân thịt. Nhà Hà Kiến An và Lưu Minh Cương mỗi nhà 5 cân. Các đoàn khác không có phần. Nói xong anh bế Nam Huyền Huyền đi thẳng về nhà. Huyền Huyền, em có biết vừa rồi nguy hiểm thế nào không? Anh thật sự rất sợ em xảy ra chuyện gì. Hay là tìm cho em một công việc đi, để tránh lúc rảnh rồi em lại chạy đến nơi nguy hiểm. Anh thật sự không yên tâm về em. Em không sao mà. Công việc bây giờ hình như cũng không dễ tìm đâu. Con phải chạy ngược chạy xuôi, phiền lắm. Phiền sao? Anh đã so sánh mấy nền tảng tìm việc rồi, vẫn là 58 đồng thành vừa yên tâm vừa hiệu quả. Các thương hiệu lớn tuyển trực tiếp, chính quy đảm bảo. Lượng công việc khổng lồ, nhiều lựa chọn, lại còn có thể phỏng vấn online. Hiệu suất cực cao, doanh nghiệp phản hồi nhanh, đi làm ngay không trì hoãn. Tìm việc hay đăng tuyển, tôi đề cử 58 đồng thành. Vậy được, lát nữa em sẽ xem thử. Nhưng anh cũng đừng lo quá, em có khả năng tự bảo vệ mình. Nhưng em không nên giấu anh mà lén vào rừng sâu. Em biết khoảnh khắc nghe tin em gặp heo rừng, anh đã sợ thế nào không? Tim anh suýt chút nữa là ngừng đập rồi. Lúc đó anh đã nghĩ, sau khi tìm được em, nhất định phải đánh đòn thật đau vào mông em, để cho em nhớ đời. Vậy anh đánh đi. Anh không phải muốn trách em, chỉ là hy vọng mong em sau này đừng làm chuyện nguy hiểm như vậy nữa. Nếu em có mệnh hệ gì, anh biết phải làm sao đây. Sau này em nhất định sẽ gọi anh đi cùng. Lúc nãy Mao Đại lại có tìm em, nói là nội thất đã làm xong rồi, thật đấy. Vậy hôm nay chúng ta dọn nhà đi, dọn xong thì
Tối hôm đó Nam Uyển Uyển đã chuẩn bị món lòng heo hầm, gọi mọi người đến chúc mừng một bữa. Nhưng sáng sớm hôm sau, Tạ Đình Uy đã dậy thu dọn hành lý. Xin lỗi, đáng lẽ anh định ở bên cạnh em. Sáng sớm đột nhiên nhận chỉ thị cấp trên, anh phải đi ngay. Nhiệm vụ lần này có nguy hiểm không? Đi bao lâu à? Nhanh thì nửa tháng, chậm thì 1-2 tháng, đừng lo, sẽ không sao đâu. Nam Uyển Uyển lập tức lấy hết số thuốc viên, nhét hết tất cả cho Tạ Đình Uy. Trong đó còn có 2 chai nước khoáng. Chai nước này có thể giữ mạng, dù bị thương nặng thế nào vùng nó vào cũng có thể đảm bảo giữ được một hơi tàn để đưa về đơn vị cấp cứu. Trong chai này có 10 viên giữ mạng, mỗi viên một mạng, đã giấu kỹ rồi, nhớ là phải sống sót. Anh nhớ rồi, em phải tự chăm sóc mình nhé. Nếu em ở đơn vị một mình không quen thì hãy về Kinh Sư đi, đợi anh về sẽ đi đón em. Nam Uyển Uyển để đề phòng vạn nhất, lại nhét thêm vào túi anh một món đồ chơi giảm thanh và 20 viên kẹo đồng. Đây là mẫu đồ chơi do chính cô nghiên cứu, nhỏ gọn nhưng tầm bắn xa. Sau khi tiễn Tạ Đình Uy, Nam Uyển Uyển liền một mạch đem thịt lợn rừng làm thành các loại thịt khô rồi gửi bưu kiện, gửi cho người thân trong nhà. Sau đó khi cô gọi điện định báo cho bà nội Tạ, người nghe máy lại là một người lạ. Ai đấy? Sao không để bà nội nghe máy? Tôi là người giúp việc của nhà họ Tạ. Bà cụ đã vào bệnh viện rồi. Lao Soái và Tạ thủ trưởng, còn cả bộ trưởng Thẩm giờ đều đang ở bệnh viện trông chừng bà ấy. Chuyện này là sao? Là đồng chí Vương, hôm qua bà ta lại chạy đến nhà làm loạn. Bà cụ bị bà ta làm cho tức đến ngất xỉu, đến giờ vẫn chưa tỉnh lại. Đồng chí Vương mà người đó nói chính là thím hai của Tạ Đình Uy. Bình thường toàn chiếm hời của gia đình bác cả, còn quay lại bắt nạt họ nữa. Ông bà nội chịu hết nổi nên đã cho họ ra ở riêng. Giờ lại còn dám chọc bà nội tức đến phát bệnh. Nam Uyển Uyển lập tức nổi trận lôi đình, mua vé lao thẳng về Kim Thị. Uyển Uyển, sao con lại chạy về một mình thế này? Làm cả nhà sợ hết hồn. Không sao chứ? Bà nội thế nào rồi à? Viện trưởng Trình nói tình trạng của bà nội con khá nghiêm trọng, vẫn chưa rõ khi nào mới tỉnh lại. Hơn nữa ông ấy còn nói bà nội có triệu chứng trúng gió, sau khi tỉnh lại có thể sẽ bị liệt. Vậy chúng ta đi thăm bà nội trước đi ạ. Trên đường đi, mẹ kể lại đầu đuôi ngọn ngành cho con nghe với nhé. Đừng bỏ sót một chữ nào. Dám động vào bà nội tôi thì đừng trách tôi xử đẹp bà ta. Nói đi nói lại, tất cả cũng tại chuyện chia gia tài. Trước đây gia đình chú hai con đều ăn ở trong đại viện, nhưng sau khi ra ở riêng, cái gì cũng phải tự bỏ tiền túi ra. Mới được mấy ngày, thím hai con đã không chịu nổi rồi. Bà ta nói bà nội thiên vị nhà bác cả chúng ta ngày nào cũng đòi chia lại gia tài. Ông nội con tức quá, gọi thẳng một cuộc điện thoại đến cơ quan, cắt việc của chú ấy luôn. Đình chỉ là đúng lắm. Loại người này phải cho nếm mùi đau khổ mới đúng, nếu không hắn sẽ chẳng bao giờ biết điểm dừng đâu. Nhưng mà không có lương, thím hai của con lại càng quậy tưng bừng hơn. Không chỉ đòi căn nhà lớn của ông bà nội, mà còn bắt họ đưa 10.000 tệ phí chia nhà. Còn nói bà ta là công thần của nhà họ Tạ. Đây là những gì nhà họ Tạ nợ bà ta. Cuối cùng chọc cho bà nội con tức đến ngất xỉu. Bà ta mà là công thần cái gì chứ? Chẳng qua là vì bà ta sinh được 3 thằng con trai cho nhà họ Tạ thôi. 3 đứa con trai thì ghê gớm lắm sao? Mẹ nói xem mẹ muốn có mấy đứa cháu nội. Thôi thì cứ sinh tạm 3 đứa cho mẹ bé nhé. Uyển Uyển, con mang thai rồi sao? Vẫn chưa à? Nhưng mà mẹ cứ yên tâm, đợi đến nửa đầu năm sau, con và anh Đình nhất định sẽ cho mẹ bé cháu đích tôn. Dám sao chuyện sinh con với một thần y như mình, về nhà mình sẽ luyện ngay đa tử hoàn. Đừng nói là một lần sinh 3, dù là một lần sinh 18 đứa cũng không thành vấn đề. Mẹ, để con gọi điện cho Đình Uy nói với anh ấy một tiếng, để anh ấy có sự chuẩn bị tâm lý. Con dâu của mẹ đúng là tốt quá, thật chu đáo. Con trai mẹ đúng là nhận được báu vật rồi. Điện thoại vừa nãy vẫn còn đầy pin, sao bỗng nhiên lại hết pin thế này? Thay cái mới đi. Đúng là nên thay cái mới rồi, đổi điện thoại mới thôi. Thế còn cái cũ thì sao? Đem đến ai hồi thu thanh lý thôi. Đổi mới chẳng tốn bao nhiêu tiền đâu. Cái iPhone 15 Pro Max của tôi được thu mua trực tiếp hơn 5.000 tệ, có đáng tin không? Tất nhiên rồi. Công ty niêm yết có hơn 2.000 cửa hàng trên toàn quốc mà. Hơn nữa chỗ đó thu mua cả túi xách, đồng hồ, điện thoại, cái gì cũng thu, cực kỳ toàn diện luôn. Điện thoại cũ đừng vứt lung tung, tôi đề xuất ái hồi thu nhé. Thế thì tốt quá, lát nữa tôi đi xem thử. Vừa nói, hai người đã đi đến bệnh viện. Vừa gặp mặt, thím hai nhà họ Tạ đã mỉa mai châm chọc. Cháu dâu đúng là ái phong thật đấy nhỉ. Thấy bề trên ở đây mà đến một tiếng chào cũng không biết gọi.
Gia giáo nhà họ Nam các người đúng là tốt thật đấy. Bà thì tốt đẹp gì, phận làm con dâu. Bảo giúp cha mẹ chồng, hút máu anh chị dâu. Ăn bám ở nhà mấy chục năm trời, chiếm sạch mọi lợi lộc. Cuối cùng lại là hạng lang tâm cẩu phế, làm ra những chuyện xúc sinh không bằng. Chẳng sợ trời đánh thánh đâm, bị đày xuống 18 tầng địa ngục. Bà cái gì? Trời đánh thì sao nào? Nói lắp rồi à? Bà ưng đấy, bà nội bị bà chọc tức đến mức nhập viện rồi. Đến giờ vẫn còn hôn mê chưa tỉnh. Vậy mà bà không những không hổ lỗi, mà còn quay sang dạy đời tôi, loại xúc sinh như bà. Lúc đăng xuất rồi thì nên bị bỏ vào vạc dầu lột da rút gân. Đời đời kiếp kiếp làm kiếp cóc tinh cho người ta xử lý. Thím Hai Tạ tức đến mức suýt chút nữa là nghẹt thở. Thấy Nam Huyền Huyền không dễ đối phó, bà ta lập tức chĩa mũi rùi sang mẹ chồng cô. Chị xem con dâu chị kìa, chẳng có chút gia giáo nào cả. Nếu chị không dạy bảo nó cho tử tế, thì tình nghĩa chị em dâu giữa chúng ta cũng chấm dứt ở đây thôi. Chị tưởng tôi thèm làm chị em dâu. Với chị chắc, tôi nói cho chị biết, kể từ khoảnh khắc chị chọc giận khiến mẹ ngất xỉu, nhà phòng lớn chúng tôi và phòng thứ các người sẽ không còn chút tình nghĩa nào để nói nữa. Thím Hai nghe vậy thì tim thót lại một cái. Ngay cả chú Hai vốn đang giả vờ im lặng cũng không nhịn được mà lên tiếng. Đại ca, anh xem chị dâu đang nói cái gì vậy? Ý của chị dâu chú cũng chính là ý của tôi. Sau này các người tự lo lấy mình đi. Đại ca, sao anh có thể nói ra những lời tuyệt tình như thế? Đúng đó, hai người là anh em ruột thịt mà. Bây giờ anh lại muốn đoạn tuyệt quan hệ với ông ấy. Bà sẽ không đồng ý đâu. Kết quả là giây tiếp theo, mặt hắn ta bị vả sưng vù. Ta tán thành. Mai ta sẽ bảo anh cả các con đi đăng báo tuyên bố Tạ Càn Khôn và Vương Lý Phân từ nay về sau không còn bất kỳ quan hệ nào với nhà họ Tạ chúng ta nữa. Ba, có phải ba già lầm cẩm rồi không? Nam Huyền Huyền lập tức lén lút phóng ra một cây kim châm, lặng lẽ đâm vào á huyệt của thím Hai, khiến bà ta không thể thốt ra lời nào nữa. Thím Hai lập tức đầy vẻ hoảng loạn. Chú Hai cũng ngây người. Vợ ơi, em bị sao vậy? Chúng ta rồi sao? Ha ha ha. Bị báo ứng rồi đó. Ai bảo bà ta ăn nói sằng bậy, đáng đời. Ba, con đưa nhà con xuống lầu tìm bác sĩ xem sao. Lát nữa con lại lên thăm mẹ. Ông nội, con có thể vào thăm bà nội không? Con bé này, đi theo ông nào. Nam Huyền Huyền bắt mạch cho bà nội, lập tức nở một nụ cười. Ông nội, ba mẹ, bệnh của bà nội con chữa được. Huyền Huyền, con nói thật chứ? Thật ạ? Làm phiền mọi người ra ngoài chờ một chút, con sẽ châm cứu cho bà nội ngay đây. Ba người không chút do dự rời khỏi phòng, ra ghế sofa ở phòng khách ngồi. Một tiếng sau, Nam Huyền Huyền kết thúc việc châm cứu, lại cho bà nội uống nửa ly nước khoáng, lúc này mới đi ra mở cửa. Huyền Huyền, thế nào rồi? Bệnh của bà nội có chữa được không? Con cứ nói đi, bất kể kết quả thế nào chúng ta cũng đều chấp nhận được. Mặc dù mọi người đều rất lo lắng sợ hãi, nhưng vẫn không muốn gây áp lực cho Nam Huyền Huyền. Nam Huyền Huyền trong lòng bỗng thấy rất cảm động. Mọi người không cần phải căng thẳng như vậy đâu. Bà nội đã không sao rồi. Khoảng 7 giờ sáng mai bà nội chắc là sẽ tỉnh lại thôi. Huyền Huyền, cháu nói thật chứ? Thật ạ? Hơn nữa bà nội sau khi tỉnh lại sẽ không có triệu chứng bị liệt. Bà vẫn có thể đi lại, chạy nhảy như trước. Muốn đi đâu thì đi đó. Đi khắp mọi miền đất nước cũng không thành vấn đề. Thật sao? Ông không nằm mơ chứ, bé Uyển? Tạ lão gia tử không nhịn được mà bật khóc. Thần kinh căng thẳng suốt 2 ngày qua, vào lúc này cuối cùng cũng được thả lỏng. Bé Uyển à, cảm ơn cháu chắc là mệt lắm rồi. Mau cùng mẹ cháu về nhà nghỉ ngơi đi. Quả nhiên 7 giờ sáng hôm sau, bà nội Tạ đã tỉnh lại. Ngay lập tức cả bệnh viện đều chấn động. Bà nội Tạ vừa mới tỉnh, hai đứa con trai của thím Hai Tạ đã chạy sộc vào phòng bệnh, quỳ rạp xuống ngay trước mặt ông cụ Tạ. Ông nội, cầu xin ông, xin ông hãy tha lỗi cho ba mẹ cháu. Hai anh em các cháu đang làm cái trò gì vậy? Vừa tới đã quỳ lại ông nội thế này. Chuyện này mà truyền ra ngoài, có phải là muốn để người ngoài nói ông nội các cháu tuyệt tình, ép hai anh em các cháu phải quỳ xuống không? Các cháu vào đây, một không hỏi han bà nội, hai không hỏi thăm sức khỏe ông nội, mà vừa tới đã lo quỳ trước rồi. Có phải cảm thấy mẹ các cháu chọc bà nội tai biến vẫn chưa đủ, còn muốn chọc ông nội gục ngã luôn? Hai anh em các cháu mới cam tâm sao? Mọi người đừng nói bậy. Chúng cháu chỉ muốn ông nội thu hồi lại lời nói tối qua thôi. Mẹ cháu đã sinh cho ông tận 3 đứa cháu trai mà. Ông không thể tha thứ cho bà ấy sao? Hơn nữa bà ấy cũng bị trừng phạt rồi. Nếu thật sự đăng báo đoạn tuyệt quan hệ, thì sau này chúng cháu biết làm sao?
Còn mặt mũi nào mà sống tiếp ở cái đời này nữa? Chúng làm sai mà giờ lại thành lỗi của ta à? Đã thích quỳ thì cứ quỳ ở đó đi. Không quỳ đến khi bà nội các cháu tỉnh thì đừng đứng lên. Bác cả, con hiểu rồi. Con đã gọi điện cho tổng biên tập Ngô ở tòa soạn báo. Dặn ông ấy sau khi vào làm sẽ đăng bản thông báo này lên ngay lập tức. Nên các cháu có quỳ cũng với. Bác cả, bác. Sao có thể tàn nhẫn như vậy? Ba cháu dù sao cũng là em ruột của bác mà. Đúng lúc này cô Tạ và Dượng vội va đến bệnh viện. Ngay khoảnh khắc nhìn thấy họ, hai anh em Tạ Văn Yến lập tức đứng dậy rời đi. Họ chạy cái gì vậy? Không có gì đâu. Có phải họ lại làm mất việc rồi không? Chạy đến đây bắt ba tìm việc cho họ chứ gì. Lớn ngần ấy tuổi đầu rồi mà suốt ngày chạy đến làm phiền người già, thật tệ. Chuyện đó thì cũng nhỏ thôi. Quan trọng là công việc bây giờ hình như cũng không dễ tìm lắm. Con có chỗ nào giới thiệu không? Có thì giới thiệu cho chúng nó kiếm việc làm. Không thành vấn đề. Vừa hay tôi đã so sánh qua mấy nền tảng tìm việc. Vẫn là dùng 58 đồng thành vừa an tâm vừa hiệu quả. Các doanh nghiệp lớn tuyển dụng trực tiếp, chính quy lại có bảo đảm, vô số vị trí để chọn, lại còn có thể phỏng vấn online. Hiệu quả cực cao, phản hồi nhanh, nhận việc không dây dưa. Tìm việc hay đăng tuyển tôi đều đề xuất 58 đồng thành. Vậy được, lát nữa bảo bọn họ dùng thử xem. Con nghe nói mẹ đột nhiên hôn mê không tỉnh. Rốt cuộc là có chuyện gì vậy? Không sao, giờ đã ổn hơn nhiều rồi. Lát nữa mẹ con tỉnh thì con hãy vào thăm. Bà nội là bị nhị thẩm chọc tức đến đổ bệnh đấy. Cô Tạ vốn là người cực kỳ bảo vệ người nhà. Ông cụ Tạ vì không muốn nổ ra chiến tranh gia đình nên mới tránh không nhắc đến chuyện này. Nam Uyển Uyển thì không đời nào che giấu cho nhị thẩm, lập tức đem đầu đuôi sự việc kể lại một lượt từ đầu đến cuối. Cô Tạ nghe xong liền nổ đom đóm mắt, giỏi lắm. Dám chọc cho mẹ tôi phải nhập viện. Hôm nay tôi chưa xong chuyện với mụ Vương Lệ Phần đó đâu. Cô thật uy vũ. Cô ơi đợi con với. Cô Tạ lập tức lao xuống lầu, tóm lấy nhị thẩm đang định bỏ chạy. Vương Lệ Phấn, chị còn dám chạy sao? Cái hạng không biết kính trọng cha mẹ chồng, không biết tôn trọng anh chị em, đồ độc phụ tâm địa đen tối, ăn bám cha mẹ mấy chục năm trời, cuối cùng lại chọc tức mẹ chồng đến mức vào viện. Nếu ở thời xưa, loại con dâu như chị chắc chắn phải bị đầu tố. Tiểu Tuyết, sao em lại nói chuyện với chị dâu như thế? Trong mắt em còn người anh thứ này không hả? Anh tính là loại anh gì cơ chứ? Cái đồ có vợ quên mẹ, kẻ vô ơn bạc nghĩa này. Mẹ bây giờ vẫn còn đang chưa rõ sống chết kìa. Làm con cái như anh, chỉ nghĩ đến chuyện dắt cả nhà đi trốn. Anh không sợ bước ra đường bị sét đánh cho hẹo sao? Cô đừng quên là cô đã gả đi từ lâu rồi. Con gái đã gả đi rồi thì đừng có tự coi mình là quan trọng. Cả đời này tôi vẫn là con gái của cha mẹ. Vương Lệ Phấn, hôm nay tôi sẽ thay cha mẹ chị dạy chị cách làm người. Mấy cái bà tai này là đánh thay cho cha mẹ, đánh loại bất trung bất hiếu như chị. Đánh chị tội làm giàu bất hảo, đánh loại tâm can đen tối. Cô ơi đợi một lát, sao thế? Con định xin tha cho bà ta à? Cô ơi, bà ta ra mặt dày lắm. Đừng để đau tay cô, lấy đế giày mà vô. Cái này vỗ mới sướng tay. Vẫn là Uyển Uyển nhà mình tốt nhất. Biết thương người chứ không như lũ sói mắt trắng này. Ăn của ông bà, dùng của ông bà. Đến cả công việc cũng là do ông bà, bác cả sắp xếp cho. Kết quả toàn một lũ ăn cháo đá bát. Nam Uyển Uyển, mày dám xui cô mày đánh thím nó. Mày dắt tâm cái gì hả? Im miệng, con dâu tôi tốt lắm. Không đến lượt các người xỉa sói. Chị dâu, chị cứ nuông chiều nó đi. Sau này có lúc chị phải khóc đấy. Chị cứ lo cho đống rắc rối nhà mình đi là vừa. Chuyện của Uyển Uyển không cần loại rảnh rỗi như chị xen vào. Còn dám trút giận lên đầu Uyển Uyển nhà tôi nữa. Người đầu tiên cho chị thôi việc là tôi đấy. Chú Hai Tạ tức đến tím tái mặt mày. Lúc này xung quanh đã có một đám người hóng hớt. Tất cả đều chỉ trỏ vào chi hai nhà bọn họ. Chú Hai Tạ tức giận bỏ đi ngay lập tức, để thím Hai Tạ bị cô Tạ vỗ cho đến ngất xỉu. Cuối cùng được con trai khiêng về. Cô ơi cô ngầu quá. Đối với hạng người ăn cháo đá bát này, phải vỗ thật mạnh thế này mới đúng. Uyển Uyển con yên tâm, sau này ai dám bắt nạt con cứ đến tìm cô sẽ dạy dỗ chúng cho con. Ngày hôm sau bà nội Tạ đã tỉnh lại. Hơn nữa còn có thể nói, cười nói chạy nhảy bình thường, không để lại di chứng. Chỉ cần châm cứu thêm một thời gian là có thể hoàn toàn bình phục. Cả bệnh viện lập tức chấn động. Nam Uyển Uyển trở thành thần tượng của mọi bác sĩ. Tối hôm đó viện trưởng đột nhiên dẫn theo một cảnh sát vũ trang tìm đến tận cửa. Đồng chí Nam Uyển Uyển, xin hãy cứu đội trưởng của chúng tôi. Viện trưởng Trình, tình hình người bị thương thế nào rồi?
Người bị thương là đại đội trưởng cảnh sát vũ trang, toàn thân bị vật nổ tác động đến biến dạng. Cánh tay phải đã bị đứt rời. Khó nhất là trước ngực trúng 2 vết đồ chơi. Xì dâu chảy không ngừng. Vừa nói cả nhóm vừa tiến đến phòng phẫu thuật. Đúng lúc này bác sĩ chính từ trong phòng phẫu thuật bước ra. Tình hình người bị thương sao rồi viện trưởng? Từ bỏ đi, ca phẫu thuật này tỷ lệ thành công gần như bằng không. Không thể nào, Hưng nghiệp nhà tôi sao có thể không cứu được nữa? Làm sao có thể như vậy được? Con trai tôi còn trẻ như vậy mà. Bác sĩ, tôi cầu xin ông. Bác sĩ, cầu xin ông đừng bỏ cuộc, nhất định phải cứu lấy anh cả của tôi. Nhưng người bị thương bị mất xi dâu không ngừng, căn bản không thể trụ được đến khi phẫu thuật kết thúc. Đây là viên cầm xi dâu đặc hiệu. Cầm lấy cho bệnh nhân uống đi. Chuẩn bị đi, tôi sẽ thực hiện ca phẫu thuật này. Nghe thấy giọng nói quen thuộc, bác Tân Lan bỗng nhìn sang. Em dâu, sao lại là em? Vị bác sĩ giỏi mà viện trưởng Trình nói chính là em sao? Có lẽ vậy. Người bị thương bên trong là ai? Là anh cả chị. Em dâu, anh cả chị trông cậy cả vào em. Tôi nhất định sẽ dốc hết sức để cứu anh ấy. Cảm ơn em Tân Lan. Anh quen cô ấy sao? Cô ấy là vợ của Tạ Đình Uy, Nam Uyển Uyển, cũng là con dâu nhà chú Tạ. Có cô ấy ở đây, anh cả vẫn còn một tia hy vọng. Nhưng bao nhiêu bác sĩ đều nói không còn hy vọng rồi. Cô gái này trông còn trẻ như vậy. Tôi tin tưởng em dâu nhất định có cách cứu sống anh cả. Trước mắt đã 5 tiếng trôi qua. Ngay lúc lòng dạ nhà họ Bạc đang dần tuyệt vọng, cánh cửa phòng phẫu thuật đột nhiên mở ra. Em dâu, sao rồi? Anh cả chị thế nào? Người đã cứu được rồi, đã qua cơn nguy kịch. Còn bao giờ tỉnh lại thì phải chờ đã. Thật sao? Đây có phải sự thật không? Hoàn toàn chính xác. Y thuật của đồng chí Uyển Uyển vô cùng cao siêu. Cả đôi bàn tay đó nữa, đúng là bàn tay của thần y. Tốt quá rồi. Tôi đã nói em dâu nhất định cứu được anh cả mà. Tôi đi gọi điện báo bình an cho ông bà nội đây. Hasi, điện thoại mới ra ngoài một lát đã hết pin rồi. Đổi cái mới đi. Đắt lắm đó, và lại cái cũ vứt đi thì phí quá. Đưa lên Ahuisu đi. Đổi mới chẳng tốn bao nhiêu tiền đâu. Cái iPhone 15 Pro Pro Max của tôi thu hồi trực tiếp được hơn 5.000 đó. Có đáng tin không? Tất nhiên rồi, công ty đã niêm yết mà. Hơn 2.000 cửa hàng trên toàn quốc. Hơn nữa chỗ đó còn thu mua túi sách, đồng hồ, điện thoại, cái gì họ cũng thu hết. Rất toàn diện. Đừng vứt điện thoại lung tung, tôi đề cử Ahuisu. Thế thì tốt quá, lát nữa tôi phải đi xem thử. Vậy khi nào con trai tôi mới tỉnh lại? Vẫn còn 24 giờ theo dõi giai đoạn nguy hiểm. Vượt qua được giai đoạn nguy hiểm này, nếu người có thể tỉnh lại thì vấn đề không còn lớn nữa. Nếu như không tỉnh lại thì mọi người phải chuẩn bị tâm lý, có thể sẽ trở thành người thực vật. Tức là 24 giờ tới vô cùng quan trọng. Anh cả vẫn chưa hoàn toàn thoát khỏi nguy hiểm sao? Đúng vậy, nhưng mà mọi người không cần quá lo lắng. Theo tôi dự đoán, xác suất không tỉnh lại rất thấp, chưa tới 5%. Tốt quá rồi em dâu. Cảm ơn em, thật sự cảm ơn em nhiều lắm Uyển Uyển. Cảm ơn con, nếu không có con thì hương nghiệp nhà ta đã. Bác gái, bác khách sáo quá rồi. Cứu người là thiên chức của nhân viên y tế. Huống hồ đồng chí Bác Tinh Lan và anh Đình Uy, con là anh em cùng nhau lớn lên. Chỉ dựa vào mối quan hệ của hai người họ, tôi cũng sẽ dốc hết sức cứu chữa người bị thương. Tạ Đình Uy cưới được cháu đúng là phúc đức 3 đời. Nam Uyển Uyển nghe vậy cũng không nhịn được mà nhớ tới. Tạ Đình Uy còn đang làm nhiệm vụ ở nơi biên giới xa xôi. Không biết hiện giờ anh ấy thế nào rồi. Cùng lúc đó tại vùng biên giới, Tạ Đình Uy và đồng đội bị kẻ địch bao vây. Không xong rồi, rất nhiều đồng đội đã bị thương. Hơn nữa dâu tây chảy không ngừng. Cứ thế này em là không trụ nổi nữa. Nhưng thuốc của chúng ta đã dùng hết sạch rồi. Mấy trăm dặm quanh đây đều là kẻ địch. Chẳng lẽ chỉ có thể trơ mắt chờ đăng xuất sao? Ngay lúc này, Tạ Đình Uy đột nhiên nhớ tới đan dược Nam Uyển Uyển đưa, vội vàng lấy ra chia cho các đồng đội. Đội trưởng, thứ này thực sự rất hiệu nghiệm, bất kể vết thương sâu đến đâu. Chỉ cần đổ bột thuốc này lên vết thương, chưa đầy vài giây là lập tức cầm được xì dâu ngay. Thuốc cốc thế này, Lão Tạ, cậu kiếm đâu ra vậy? Là do chị dâu các cậu tự tay bào chế đấy. Chị dâu lại còn biết chế thuốc sao? Thật lợi hại, Lão Tạ, anh đúng là vớ được bảo bối rồi. Nhanh chóng tập hợp đội ngũ, sau đó tiếp tục tiến lên. Tối nay nhất định phải tìm ra sao huyệt của chúng, sau đó tóm gọn một mẻ. Tôi nói này, đại đội trưởng Tạ, không phải vì anh nhớ vợ nên mới sốt ruột như thế đấy chứ. Muốn sớm bắt được người để về ông vợ chứ gì. Cậu nói đúng rồi đấy. Tôi đúng là nhớ vợ thật rồi, vừa dứt lời, hàm của tất cả mọi người suýt chút nữa là rớt xuống đất. Đây còn là vị trung đoàn trưởng mật lệnh của họ không? Cùng lúc đó tại bệnh viện, ngày hôm sau, Bạc Tình Dạ đã tỉnh lại. Cả gia đình vui mừng khôn xiết. Con trai, cuối cùng con cũng tỉnh rồi, tốt quá.
Anh cả, anh còn nhận ra bọn em không? Nhận ra, ba mẹ, em trai. Cơn đau dữ dội khắp cơ thể khiến Bạc Tinh Dạ không kìm được mà rên khẽ. Nam Huyền Huyền lập tức lấy ra viên đan dược mình vừa luyện chế xong. Đây là thuốc trị thương và thuốc giảm đau. Mỗi ngày uống 3 lần sáng trưa tối, mỗi lần một thuốc giảm đau có thể làm dịu cơn đau. Thuốc trị thương giúp vết thương phục hồi nhanh hơn. Được, tôi nhớ rồi. Chỉ tiếc là anh cả tôi bị bỏng diện rộng toàn thân. Em là sau này không thể làm cảnh sát vũ trang nữa. Đó là ước mơ của anh ấy. Yên tâm đi. Đợi bệnh tình của đội trưởng Bạc thuyên giảm một chút, tôi sẽ làm phẫu thuật ghép da cho anh ấy, đảm bảo vùng da bị tổn thương sẽ phục hồi như cũ. Anh cả cậu hoàn toàn có thể tiếp tục làm cảnh sát vũ trang. Thật sự cảm ơn cô rất nhiều. Nam Huyền Huyền châm cứu cho Bạc Tinh Dạ xong, trở về nhà trong trạng thái mệt mỏi rã rời. Ai ngờ vừa bước vào cửa đã bị người ta ôm chặt lấy. Huyền Huyền, anh về rồi đây. Cứ như vậy, cả hai cùng giãi bày nỗi nhớ nhung. Không khí trong phòng dần trở nên ngọt ngào. Một năm sau, Nam Huyền Huyền thuận lợi hạ sinh một cặp long phụng. Cả gia đình sống hạnh phúc vui vẻ bên nhau.